Phượng Tường Họa, tiểu thư Phượng gia. Tinh Thần ca ca. Tiểu Họa, Tinh Thần ca ca, anh cố gắng lên, em sẽ cứu anh ra ngoài. Tinh Thần ca ca, anh mau đi đi. Tiểu Họa, anh không thể đi được. Nếu như bọn họ biết là em thả anh đi, sẽ hại em mất. Em không sợ, Tinh Thần ca ca, anh phải sống thật tốt. Lớn lên rồi, Tiểu Họa còn muốn gả cho anh. Tìm ở hậu viện, bọn chúng đến rồi, anh mau chạy đi. Người đâu? Đuổi theo. Là mày thả Diệp Tinh Thần đi. Tuổi còn nhỏ, đã dám đối đầu với Long Thiếu thì phải gánh chịu hậu quả. Đồ nhi ngoan, 9 năm sau, chiếc nhẫn Long Thần này có thể điều động toàn bộ sát thủ của Quần Lang hội và cả triệu đại quân Đông Ninh. Trong thẻ này có cả tỷ tài sản, tùy cậu sử dụng. Giờ con đã có tu vi thông thiên, những thứ này con cứ cầm lấy. Sau khi xuống núi con sẽ dùng đến. Ân tái tạo của hai vị sư phụ, đệ tử xin ghi nhớ trong lòng. Đến ngày đại thù được báo, đệ tử nhất định sẽ trở về hầu hạ hai vị sư phụ. Chín năm rồi, Diệp Tinh Thần ta đã trở lại rồi đây. Đến lúc trả nợ máu rồi. Thằng ăn mày từ đâu tới thế này? Không có mắt sao? Dám ăn xin trước cửa Chu gia. Khôn hồn thì mau cút đi. Chu gia nào? Là Chu Nguyệt Như, vị hôn thê trước đây của tôi. Ta khinh. Anh dám nói chị họ tôi là vị hôn thê của anh? Tôi thấy anh chán sống rồi đấy. Cô ta trước kia chẳng có gì cả, lại dám cấu kết với người ngoài, hãm hại Diệp gia, còn chiếm đoạt cả nhà của Diệp gia. Tôi thấy anh chán sống. Lấy cái lưỡi của thằng ăn mày thối tha này ra cho tôi. Bây giờ anh còn muốn lấy lưỡi tôi không? Anh dám hại ta. Đại tỷ của tôi là Chu Nguyệt Như. Ở Vân Giang Thành không ai dám làm tôi bị thương. Mấy năm trước Chu gia đến đường cùng, là tôi, Diệp Tinh Thần, cho Chu Nguyệt Như một con đường sống. Anh là Diệp Tinh Thần. Anh còn sống. Không ngờ tới phải không? Tôi, Diệp Tinh Thần, đã trở lại rồi đây. Người Chu gia, chịu tội đi. Biểu tỷ. Ai đó? Trúc Diệp Thanh, sát thủ kim bài của Quần Lang hội. Trúc Diệp Thanh, sát thủ Quần Lang hội. Đường Long, chuẩn tướng Đông Ninh quân. Chuẩn tướng Đông Ninh quân, Đường Long. Bái kiến thiếu chủ. Là hai vị sư phụ phái các người đến. Rất tốt. Ai trong các người biết Chu Nguyệt Như ở đâu? Bẩm thiếu chủ, Chu Nguyệt Như ở tại tòa nhà Chu thị. Các người dẫn đường. 9 năm rồi, đã đến lúc nên tính sổ với Chu Nguyệt Như. Phượng Tường Họa, hôm nay là sinh nhật tuổi 18 của cô. Tôi đặc biệt mời đến nhiều khách quý như vậy, đến tham gia lễ trưởng thành của cô. Cô đừng nói ca ca không chăm sóc cô. Cô yên tâm đi, tôi nhất định cho cô một cái lễ trưởng thành khắc cốt ghi tâm. Qua đây. Ngươi phải hầu hạ cho tốt Tiểu Họa cô nương, biết không? Để cho mỗi một ngày sau này của cô ta đều bị ác mộng đánh thức. Tinh Thần ca ca cứu em. Diệp Tinh Thần, anh quả nhiên đã đến. Thả Tiểu Họa ra, tôi có thể tha cho anh không mất mạng. Bắt lấy tên nhiệt chủng Diệp gia này cho ta. Đi theo ta tìm biểu tỷ lĩnh thưởng. Tinh Thần ca ca, chạy mau. Tiểu Họa, tôi sẽ không để bất cứ ai ức hiếp em nữa. Tất cả các người đều nên xuống 18 tầng địa ngục. Nếu nhân gian không có phán quan, tôi chính là Diêm Vương của các người. Ba hoa thì để dành nói với biểu tỷ của ta. Không một ai được phép rời đi.
Diệp Tinh Thần, anh dám? Tôi là con trai một Chu gia. Anh dám hại tôi? Chu gia sẽ không bỏ qua cho anh đâu. Chị tôi là Chu Nguyệt Như, cũng sẽ không bỏ qua cho anh đâu. Tiểu Họa là một con vịt xấu xí, không thể gặp lại Tinh Thần ca ca nữa rồi. Chu Nguyệt Như, không xử cô, khó giải mối hận trong lòng tôi. Tiểu Họa, đừng sợ, tôi có thể chữa khỏi mặt cho em. Đây là vết sẹo cũ từ mấy năm trước của em, căn bản không có đại phu nào có thể chữa khỏi. Tin ta đi. Phế đi một chân hắn, ném đến trước cửa tập đoàn Chu gia. Tinh Thần ca ca, em không dám. Tiểu Họa, em phải tin ta. Em, mặt của em. Tinh Thần ca ca, trên mặt em không còn chút sẹo nào nữa rồi. Tôi đã nói rồi, tôi có thể chữa khỏi mặt cho em. Đây là món quà trưởng thành tuyệt vời nhất mà em từng nhận được. Cho dù bây giờ bảo em đi bỏ mạng, em cũng bằng lòng. Ngốc, không được nói những lời như vậy. Những khổ sở mà em phải chịu, tôi sẽ khiến bọn chúng trả lại gấp trăm ngàn lần. Tinh Thần ca ca, anh đừng báo thù. Em chỉ muốn anh bình an sống sót. Tiểu Họa, em bây giờ là người thân duy nhất của tôi trên đời này. Tôi hứa với em, tôi sẽ sống thật tốt. Chị nhất định phải báo thù cho em đó. Em bị làm sao thế này? Diệp Tinh Thần đánh mất chân em rồi. Chị nhất định phải báo thù cho em đó. Diệp Tinh Thần đánh mất chân em rồi, ném đến trước cửa tập đoàn Chu thị. Đây là sự khiêu khích trắng trợn đối với Chu gia chúng ta. Chu gia chúng ta tuyệt đối không thể chịu thua được. Phượng Tường Họa chính là nhược điểm của hắn. Chúng ta cứ nhắm vào nhược điểm mà đánh mạnh vào. Chu Ninh ba của Chu Nguyệt Như, tôi đã mất hết kiên nhẫn rồi. Vậy thì hại một người trước đi. Ai là em trai của Phượng Tường Họa? Phượng Thanh Thư, em trai của Phượng Tường Họa. Đừng đánh con trai tôi. Đừng đánh mà. Con trai. Ba mẹ cứu con muốn sống, chị cứu em. Xin ông, đừng hại con trai tôi. Triệu Chu, mẹ của Phượng Tường Họa, nó vô tội. Được rồi, muốn con trai bà sống sót. Được thôi, đem Diệp Tinh Thần đến đổi. Tiểu Họa, con mau bảo Diệp Tinh Thần đến đây đi. Mẹ, Tinh Thần ca ca đã cứu con chữa khỏi mặt cho con nữa. Con không thể vong ân bội nghĩa được. Câm miệng. Nếu không phải năm đó mày cứu Diệp Tinh Thần, những năm này Phượng gia chúng ta có bị hại thảm đến vậy không? Phượng Cao Dương, ba của Phượng Tường Họa, con muốn chúng ta cả nhà chôn cùng với nó sao? Tiểu Họa, nếu như con còn nhận ba và mẹ, con mau gọi điện cho Diệp Tinh Thần đi, bảo nó đến đây. Không, tôi sẽ không gọi cho anh Tinh Thần đâu. Các người xử tôi đi. Xử cô. Xử cô. Quá hời cho cô rồi. Tôi sẽ lấy tay chân cô, từ từ xử lý cô, khiến cô sống không bằng mất mạng. Tiểu Họa, con mau bảo Diệp Tinh Thần đến đây. Nếu không thì chúng thật sự sẽ động tay động chân với con đó. Ai dám động vào cô ấy? Diệp Tinh Thần, quả nhiên là cậu, đồ hỗn láo. Cậu về đây làm gì? Cậu hại Tiểu Họa còn chưa đủ thảm sao? Chẳng lẽ cậu muốn hại tất cả chúng tôi sao? Chú gì? Cậu ta chính là Diệp Tinh Thần. Chính cậu ta đã hại người của Chu gia, không liên quan đến Phượng gia chúng tôi. Xin cậu, mau thả con trai tôi ra đi. Chuyện này không liên quan đến người Phượng gia. Cho bọn họ đi trước đi. Cậu là cái thá gì? Dám mặc cả với tôi. Hôm nay không chỉ mình cậu phải mất mạng, người Phượng gia cũng không ai sống sót đâu. Người đâu? Lên hết cho ta. Anh Tinh Thần, mau đi đi. Ngồi xuống. Thả con ra.
Anh tinh thần gặp nguy hiểm rồi. Chúng ta phải cứu anh ấy. Im miệng. Chỉ cần cậu ta mất mạng, tai họa của Phượng gia mới có thể chấm dứt. Chu Ninh dẫn đến đều là cao thủ. Bọn chúng hợp lực tru sát Diệp Tinh Thần. Hôm nay cậu ta chắc chắn phải mất mạng. Dù cho cậu có 3 đầu 6 tay, hôm nay cậu cũng đừng hòng trốn thoát. Bên cạnh cậu, vậy mà có 2 cổ võ giả bảo vệ. Bây giờ, đến lượt ông. Cổ võ giả thì sao chứ? Có nhanh đến đâu? Chẳng lẽ nhanh bằng tên của ta sao? Đao chém tên nỏ. Cậu rốt cuộc là ai? Mấy năm trước, khi Chu gia các người làm chó săn cho Long thiếu, hại cả Diệp gia ta, đáng lẽ phải liệu trước sẽ có ngày hôm nay. Lên đường đi, cấm động. Trần Đốc Quân đến. Trần Đốc Quân, anh đến vừa hay đấy. Kẻ này dám cả gan hại người trên địa bàn của anh. Nghiệt chủng Diệp gia, gan thật lớn, dám hại người trên địa bàn của ta. Người đâu? Trói hết bọn chúng lại cho ta. Người dám? Ai dám chống đối? Sự không cần hỏi. Trần Đốc Quân, anh xem, đây là cái gì? Tiểu nhân Trần Kiệt, bái kiến Long Thần. Đây là ân oán cá nhân giữa tôi và Chu gia. Sau này mặc kệ xảy ra chuyện gì, người trong giới quan trường đều không được nhúng tay vào. Vâng. Ngài còn gì phân phó nữa không? Trần Đốc Quân, anh ta chỉ là thằng nhãi con của Diệp gia. Long Thần cái gì chứ? Có phải anh nhận nhầm người rồi không? Im miệng. Dám bất kính với Long Thần đại nhân, tôi cũng không bảo vệ nổi ông đâu. Trần Đốc Quân, con gái tôi là người của Long thiếu. Ông Trần Đốc Quân, đây là địa bàn anh quản lý, tôi có thể không làm khó anh. Thả Chu Ninh ra. Đa tạ Long Thần đại nhân. Trần Đốc Quân, coi như anh thức thời. Tôi sẽ bẩm báo Long thiếu đại nhân, lúc hắn đối phó thằng nhóc Diệp gia sẽ nương tay với anh. Tử tội có thể miễn, tội sống khó tha. Tôi giúp các người bôi lên bí dược độc môn, giúp các người luyện thành động hư chi đồng. Sau này, động tác vỗ cánh của muỗi trong mắt các người cũng sẽ biến thành quay chậm. Tay không bắt bướm chỉ là chuyện nhỏ. Tạ thiếu chủ, tôi tuyệt đối sẽ không bạc đãi người của mình. Thiếu chủ, có chuyện gì? Có người đang tới gần y quán. Nghe tiếng bước chân, công lực của người này không yếu, nhất định lại là Trung Nguyệt Như phái người tới. Các người an tâm tu luyện, một mình ta có thể giải quyết. Lên. Phế vật. Sao có thể như vậy? Vân Giang Thành còn có cao thủ như ngươi. Long Thần đại nhân, anh là Trung Nguyệt Như phái tới phải không? Tiểu nhân có mắt không tròng, xin Long Thần đại nhân thứ tội. Anh muốn xử tôi? Không có, đây là thuốc cảm của tôi bị cảm rồi. Thuốc này có chứa kịch độc, sau khi uống sẽ tổn thương ngũ tạng lục phủ, còn có thể tổn thương thứ đó của đàn ông. Tôi nhất thời hồ đồ, xin Long Thần đại nhân thứ tội, tha cho tôi một mạng đi. Kịch độc trong người anh đã giải, cũng may là đã uống giải dược kịp thời, nếu không nửa đời còn lại của anh chỉ là phế nhân. Long Thần đại nhân có ơn cứu mạng, tiểu nhân cả đời này không dám quên. Sau này cái mạng này chính là của Long Thần đại nhân. Có chuyện gì xin Long Thần đại nhân cứ phân phó. Chu Ninh bây giờ thế nào rồi? Hắn đã tìm rất nhiều đại phu nhưng đều không chữa được cho hắn. Hắn đối với Long Thần đại nhân ôm hận trong lòng, khắp nơi chiêu mộ cao thủ, muốn đối phó với Long Thần đại nhân. Anh nói với Chu Ninh, tôi có thể chữa khỏi cho hắn, nhưng mà phải dùng mạng của Trung Nguyệt Như để đổi. Anh thật sự đã ăn cái dược vấn kia rồi? Hắn thật sự đã chữa khỏi cho anh? Ngàn thật vạn thật,
Nếu ông không tin, tôi có thể ăn thêm một lần nữa để hắn chữa cho ông xem. Trên đời này có thể chữa khỏi cho ông, e rằng chỉ có Diệp Tinh Thần rồi. Mau dẫn ta đi đi. Hắn nói, nếu ông đem Trung Nguyệt Như ra trao đổi, hắn liền có thể cứu ông. Ba, đây là âm mưu của tên kia, không thể tin hắn. Nguyệt Như, con đừng trách ba nhẫn tâm. Ân oán giữa con và Diệp gia cũng nên có một kết thúc rồi. Diệp Tinh Thần, anh quả nhiên vẫn giống như mấy năm trước. Anh thật sự cho rằng ba ta sẽ dùng ta để đổi lấy giải dược sao? Nếu không thì sao? Hổ Vương, xử hắn. Bái kiến Long Thần đại nhân. Hổ Vương, anh phản bội ta. Hai cha con các người còn vọng tưởng bày cục phục kích Long Thần đại nhân, thật đúng là mơ giữa ban ngày. Long Thần đại nhân, ý gì? Các người còn chưa biết gì sao? Cái tên Diệp gia ngu muội trong miệng các người giờ đã là Long Thần đại nhân, uy chấn thiên hạ rồi. Bất luận là ai đều phải nể mặt hắn vài phần. Long Thần đại nhân thì sao chứ? Uy chấn thiên hạ thì sao chứ? Trong mắt ta, anh chẳng qua chỉ là một con chó dưới chân Long thiếu. Anh cho rằng thu phục được Hổ Vương là có thể đối phó ta. Đám bảo tiêu sau lưng ta đây đều lợi hại hơn Hổ Vương. Chịu mất mạng đi Diệp Tinh Thần. Dám động vào thiếu chủ, mất mạng. Cô cho rằng cô đã ở trên cao, thật ra cô vẫn ở dưới chân ta. Muốn làm gì thì làm, nói nhảm làm gì? Diệp Tinh Thần, không. Long Thần đại nhân, cái này đều là chủ ý của nó, không liên quan đến tôi. Long Thần đại nhân, tôi cầu xin ngài, ngài giúp tôi chữa khỏi vết thương đi. Ngài bảo tôi làm trâu làm ngựa, tôi đều bằng lòng. Được, vậy ta cho ông thêm một cơ hội nữa. 3 ngày sau là ngày giỗ của cha mẹ ta. Đầu của Trung Nguyệt Như là vật tế không thể thiếu. Tôi đợi ông. Ngài yên tâm đi, tôi nhất định làm được. Diệp Tinh Thần, bây giờ không lấy mạng ta, 3 ngày sau người mất mạng chính là anh. Có thủ đoạn gì cứ việc sử dụng, nếu không 3 ngày sau cô cũng không còn cơ hội nữa đâu. Đi thôi. Ông nội tôi mấy năm nay vẫn luôn bị bệnh, tinh thần cũng không được tốt lắm. Yên tâm, tôi hỏi rõ tình hình là được, sẽ không làm khó ông nội đâu. Ông nội, ông mau nhìn xem, Tinh Thần ca ca đến thăm ông này. Phượng Lưu Vân, ông nội của Phượng Tương Họa. Là cháu sao? Thằng nhóc Diệp gia. Cháu còn sống sao? Phượng gia gia. Là cháu, ông nội. Tinh Thần ca ca muốn hỏi thăm chuyện kẻ thù của Diệp gia. Năm đó, sau khi Diệp thị gia tộc bị Long thiếu hãm hại, các gia tộc đều muốn dẫm lên một chân. Diệp gia tốt đẹp, cứ như vậy mà không còn. Cháu còn sống, đúng là may mắn trong bất hạnh. Phượng gia gia, cháu nghe nói trên tay ông có một danh sách những kẻ hại tộc nhân của cháu. Trong cái sách của ta có một quyển danh sách. Đáp án cháu muốn đều ở trên đó. Mật mã là lại dám dẫn Dương Nhiệt Diệp ra đến Phượng gia, còn chơi hại Phượng gia chưa đủ thảm sao? Dám động vào người phụ nữ của ta. Cậu dám đánh con trai tôi, ai dám ức hiếp Tiểu Họa, đây là kết cục. Bắt lấy cho ta. Đại bá, bọn họ không phải là đối thủ của Tinh Thần ca ca, đừng để bọn họ ổ mạng. Một con chó nhà có tang, không biết sợ là gì nữa rồi. Không xong rồi, lão gia tử tắt thở rồi. Ông nội, ông làm sao vậy? Ông nội, thằng họ Diệp kia, mày lại dám hạ độc thủ với lão gia tử. Đưa hắn đến quan phủ cho ta. Tôi có thể làm chứng, chuyện này không liên quan đến Tinh Thần ca ca. Trước khi các người vào, ông nội vẫn còn tỉnh táo. Phượng gia bị cô hại còn chưa đủ thảm sao? Đồ ăn cây táo, rào cây sung. Còn tiện nhân, cô còn không câm miệng, coi chừng ta đại nghĩa diệt thân, đưa cả cô đến quan phủ. Tôi không làm, Tinh Thần ca ca cũng không làm. Tiểu Họa, em đừng gấp, tôi có thể khiến ông nội tỉnh lại. Các người nghe đi, hắn lại dám nói mình có thể khiến người đã mất sống lại. Có phải anh chịu kích thích nhiều quá rồi không? Mắc bệnh hoang tưởng rồi sao? Tiểu nhân cuồng vọng, không biết trời cao đất dày. Tôi nói được là được,
Nếu ta làm được, anh định làm gì? Anh nói làm gì thì làm đó. Nếu tôi làm được, tôi bảo anh quỳ xuống tự tát mình 100 bạt tai thì sao? Anh muốn chiếm tiện nghi của tôi phải không? Anh tin hay không bây giờ tôi lấy mạng anh? Không dám cược thì nói thẳng. Tôi coi như anh vừa thả rắm. Tôi có gì mà không dám. Nếu anh thật sự có thể cứu sống ông nội ta, tôi quỳ xuống gọi anh là tổ tông cũng được. Tiểu Thanh, đem bộ thiết bị mới nhất kia lại cho ta. Dạ. Làm ra vẻ như thật vậy. Giả thân giả quỷ. Thằng nhãi Diệp gia, cậu tính là cái thá gì? Cha tôi là người mà cậu muốn chữa trị là chữa trị được sao? Cậu dám động vào cha tôi liều mạng với cậu. Thằng nhãi danh Diệp gia, cậu dám làm càn với cha tôi sẽ đào mả tổ Diệp gia nhà cậu lên, để cho tổ tiên Diệp gia nhà cậu vĩnh viễn không được yên nghỉ. Tất cả dừng tay cho ta. Còn có thiên lý hay không vậy? Ông nội ta đã mất rồi, còn làm cho ông ấy đi không an lòng. Phượng Gia Gia, ông tỉnh rồi. Tôi làm sao vậy? Ông nội, vừa nãy ông làm cháu sợ quá đi mất. Là tinh thần ca ca đã cứu ông. Phượng Gia Gia, ông cảm thấy thế nào rồi? Tôi rất khỏe. Mấy năm nay tôi chưa bao giờ cảm thấy thoải mái như vậy. Tinh thần ca ca, cảm ơn anh. Tiểu tử Diệp gia, bệnh của ta đã gần 10 năm rồi. Rất nhiều đại phu đều bó tay. Cậu đã chữa khỏi bằng cách nào vậy? Phượng Gia Gia, mấy năm nay ông không phải là bị bệnh, mà là một loại độc tố tiềm ẩn trong cơ thể ông. Ý cậu là có người hạ độc ta? Ai dám hạ độc lão gia tử? Người hạ độc vô cùng cẩn thận, mỗi ngày lượng bỏ vào rất ít. Cơ thể của ông căn bản không phát hiện ra, nhưng cơ thể sẽ ngày một suy yếu. Số người tiếp xúc với ta không nhiều. Người hạ độc ta chắc chắn là người của Phượng gia rồi. Phượng gia có nội gián. Thứ ta muốn chuẩn bị xong chưa? Đã chuẩn bị xong rồi. Làm tốt lắm. Như vậy Phượng Tường Họa, người đàn bà này muốn chối cũng không được. Chủ nhân, sao không nhân cơ hội này diệt trừ cả nhà Phượng Tường Họa? Thanh Vương Thánh Thủ cũng đã mời đến chưa? Đã sớm đi mời rồi. Thanh Vương chắc sắp đến rồi. Rất tốt. Chuyện này tuyệt đối không được bại lộ. Cả nhà Phượng Tường Họa phải mất mạng. Tàn dư của Diệp gia cũng phải mất mạng. Phượng Tường Họa, gan cô thật lớn, dám hạ độc cho Gia Gia. Không, tôi không có. Nhật ký của cô viết rõ ràng quá trình hạ độc, chứng cứ rành rành. Cô còn muốn chối cãi? Mấy năm trước cô bị Chu Nguyệt Như hủy dung, làm nhục. Cô sinh lòng ác độc, lại muốn hãm hại Phượng gia. Không phải ta. Gia Gia đối với ta tốt như vậy, sao ta có thể hạ độc Gia Gia được? Thì ra là cô, con đàn bà độc ác này. Bị bắt tại trận còn không chịu thừa nhận. Thành thật thì nhận tội đi. Có lẽ Gia Gia còn có thể để lại cho cô một cái xác toàn thây. Chuyện ta không làm, ta tuyệt đối sẽ không thừa nhận. Còn dám cãi bướng, lôi ra ngoài dùng gia pháp đánh mất mạng. Tôi xem ai dám động vào cô ấy. Thằng nhãi danh Diệp gia, đây là chuyện của Phượng gia chúng ta, cậu không quản được. Các người vu oan cho Tiểu Họa, tôi nhất định phải quản. Bây giờ chứng cứ đã rõ ràng. Mắt cậu mù rồi không thấy sao? Chỉ bằng một cuốn nhật ký, nội dung có thể làm giả, chữ viết có thể bắt chước. Bây giờ ta có thể viết một cuốn nhật ký của Phượng Xích Vũ. Tinh thần ca ca nói đúng, nhật ký không phải do cháu viết. Ông ơi, cháu thật sự bị hãm hại mà. Thằng nhãi danh họ Diệp, ở đây không có phần cho cậu nói. Ba cứ trơ mắt nhìn thằng nhãi danh họ Diệp làm càn ở Phượng gia sao? Ông nội, tôi xưa nay không thích xen vào chuyện người khác, nhưng nước bẩn đã hắt lên đầu Tiểu Họa. Tôi chỉ có thể tìm ra hung thủ, chứng minh sự trong sạch của Tiểu Họa. Cháu định làm gì? Ông nội Phượng, Tiểu Họa đừng lo lắng. Tôi chỉ là thi triển thuật vấn tâm với bọn chúng thôi. Thuật vấn tâm là gì? Chính là một loại thuật thôi miên, ban đầu dùng để thẩm vấn quân nhân đặc công đã qua huấn luyện. Bây giờ ta hỏi gì bọn chúng sẽ đáp nấy. Ai trong các người đã hạ độc ông cụ? Tự giác bước ra đi. Anh họ Xích Vũ. Phượng Xích Vũ, con đứng phía trước làm gì? Mau trở về.
Phượng Cao Kiệt, con dám ngăn cản Diệp thiếu, tôi coi con là đồng lõa. Phượng Xích Vũ, tại sao ngươi lại hạ độc ông Phượng? Cái lão già đó lại muốn lập Phượng Cao Dương làm người thừa kế. Chỉ có ba ta mới có thể nắm quyền Phượng gia. Anh đã hãm hại Tiểu Họa như thế nào? Từ ngày ta bắt đầu hạ độc, tôi đã bắt đầu tìm người bắt chước chữ viết của Phượng Tương Họa, chính là để lại chứng cứ giả trong sổ tay của cô ta. Ba ơi, đừng nghe hắn nói, hắn trúng tà rồi, đều là nói năng lung tung. Việc ta chọn Phượng Cao Dương làm người thừa kế chưa từng nói với ai cả, làm sao mà nó biết được? Nếu ta không hạ độc cho ông, sự thiên vị của ông vĩnh viễn không ai biết. Ba ta và Phượng Cao Dương là anh em, dựa vào cái gì mà ông ta có thể thừa kế đại quyền Phượng gia? Ba ta thì không thể. Dã tâm sói đội lốt người, bất hạnh cho con cháu. Ba, nhất định là Diệp Tinh Thần đã dùng tà pháp gì với Xích Vũ. 3000 vạn lần đừng tin hắn. Xích Vũ, con tỉnh lại đi. Tỉnh lại đi Xích Vũ. Xích Vũ, con mau nói với ông là con vừa rồi chúng ta đi. Những lời vừa nói đều không phải là thật. Sự việc đến nước này, tôi cũng không còn gì để giấu giếm nữa. Lão già, lúc đầu ông do dự bảo vệ Phượng Tương Họa, người phụ nữ này, dẫn đến việc Phượng gia bị chèn ép bao nhiêu năm. Ông căn bản không xứng đáng làm gia chủ Phượng gia. Phượng Xích Vũ, vì vị trí gia tộc, con đã tuyệt tình đến vậy, theo gia pháp trực tiếp đánh mất mạng. Muốn hại ta, phải xem ông có bản lĩnh đó không. Miêu đại nhân, ra đi. Chính là ngươi đã giải độc của ta, cứu lão gia Phượng. Chính là hắn. Miêu đại nhân, anh phải nhanh chóng hại hắn đi, nhưng anh phải cẩn thận, hắn có chút thực lực đấy. Thì sao chứ, bất kỳ cao thủ nào cũng không thể đỡ được độc của Miêu tam ta. Ngươi đã trúng phải tuyệt trần tán của ta rồi. Một lát sau, huyết nhục của ngươi sẽ hóa thành mủ, thất khiếu chảy máu mà mất mạng. Tinh Thần ca ca, đại nhân Miêu thật lợi hại. Tên tuyệt trần tán nghe hay đấy, tiếc là độc tính yếu quá, thật khiến ta vô cùng thất vọng. Ngươi sao còn sống? Miêu đại nhân, chuyện gì xảy ra vậy? Không thể nào, cường giả cổ võ có lợi hại, chúng tuyệt trần tán của ta rồi cũng sẽ hóa thành mủ máu. Muốn hạ độc ta sao? Độc của cả thiên hạ còn không đủ. Tôi là đệ tử Vu Độc Môn, anh dám hại ta, anh sẽ trở thành kẻ thù của tất cả độc y Vu Độc Môn. Kẻ thù của ta còn ít sao? Phượng Xích Vũ, bây giờ đến lượt anh. Ông nội, cháu sai rồi, cháu nguyện ý chịu gia pháp. Ba, cứu con với. Ba, Xích Vũ nó còn nhỏ, xin người tha cho nó đi. Bây giờ không còn là chuyện trong Phượng gia nữa rồi. Ba, con chỉ có một đứa con trai là Xích Vũ thôi. Người nhẫn tâm sao? Muốn con không có con trai để đưa ma sao? Thằng cháu bất hiếu. Tinh Thần ca ca, dù sao em và Phượng Xích Vũ cũng là anh em, hay là lần này bỏ qua cho hắn đi. Phượng gia gia, Tiểu Họa, bây giờ tha cho hắn, đến khi hắn vong ân bội nghĩa thì hối hận không kịp đâu. Tinh Thần ca ca, sức khỏe của gia gia mới vừa tốt lên, vẫn là đừng nên để ông ấy đau lòng. Phượng Xích Vũ, anh nhớ kỹ cho ta, mạng của anh là do Phượng gia gia và Tiểu Họa cho. Sau này anh còn dám làm ác, ai cũng không cứu được anh. Dạ, tôi không dám nữa. Phượng gia gia, thuốc viên vừa rồi cháu cho ông là do cháu tự tay điều chế, sau này mỗi ngày ông ăn một viên, 1 tháng sau bảo đảm ông khỏi bách bệnh. Ông nội, sổ sách trong két sắt của ông nội đã lấy ra rồi. Năm đó ta đã bí mật điều tra mới có được quyển sổ này. Những kẻ mưu hại Diệp gia đều ở trong quyển sổ này. Tinh Thần ca ca, chuyện đã qua lâu rồi, anh đừng quá đau lòng. Đợi tôi xử lý xong Long Thiếu và Trung Nguyệt Như sẽ đến phiên bọn chúng. Tinh Thần ca ca, đến trước cửa rồi, vào ngồi chơi đi. Tiểu Họa, tôi không vào đâu, để khỏi làm chú gì lại tức giận. Em mau về đi. Vậy, được rồi. Tiểu Họa, tiền cho em trai con đi du học đã chuẩn bị xong chưa? Mẹ, lần trước con không phải đã đưa hết số tiền tiết kiệm mấy năm nay cho mẹ rồi sao? Có chút tiền đó của con thì được bao nhiêu chứ? Còn không đủ cho em trai con xem một buổi livestream nữa đấy. Đó đều là tiền con đi làm thêm kiếm được.
Nhiều hơn nữa, con cũng không có. Ầm ĩ cái gì? Tiêu chút tiền của con thì sao? Chẳng phải nó là em trai ruột của con sao? Con nghĩ cách khác đi. Con không có cách nào. Đứng lại. Nghe nói Diệp Tinh Thần ở Vân Giang Thành gây ra động tĩnh không nhỏ. Ngay cả Trần Đốc Quân cũng phải nể mặt cậu ta. Chút học phí mấy chục vạn này, cậu ta chắc là lấy ra được chứ. Mẹ, con sẽ không mở miệng xin tiền của anh Tinh Thần đâu. Con xin tiền cậu ta thì sao? Vì cứu nó mà con đã chịu bao nhiêu khổ rồi. Chúng ta cũng theo con chịu bao nhiêu khổ rồi. Rốt cuộc con có lương tâm hay không? Đây là hai chuyện khác nhau. Dù thế nào đi nữa, con cũng sẽ không mở miệng xin tiền anh Tinh Thần đâu. Nếu con không đưa tiền cho em trai con, sau này con cũng đừng nhận ta là mẹ nữa. Ồn ào cái gì? Con còn chưa xem được livestream của tỷ tỷ nữa. Xem livestream gì chứ? Xem muốn ngu luôn rồi kìa. Tiền trong nhà đều bị cậu dùng hết rồi. Chị không cho tôi xem tiểu tỷ tỷ của tôi không muốn sống nữa. Cậu, con trai Phượng Tường Họa, nếu em trai con có chuyện gì thì con cũng đừng về cái nhà này nữa. Đụng bẩn xe của Chu tiểu thư, cậu đền không nổi đâu. Tôi chỉ nhìn một cái thôi, dựa vào đâu mà mắng tôi? Đồ xúc sinh. Xe của Chu tiểu thư mà cậu cũng xứng nhìn sao? Nhìn rồi, cậu mua nổ chắc, mau cút ngay cho tôi. Nếu không thì đừng trách tôi không khách khí. Thiếu chủ, đó là em trai của Phượng tiểu thư, tôi đi giúp cậu ta một tay. Tôi biết đó là em trai của Tiểu Họa, từ nhỏ đã được nuông chiều quá mức, để nó chịu chút khổ cũng tốt. Hơn nữa, đã có người ra tay rồi, xem thế nào rồi tính tiếp. Dạ thiếu chủ, chẳng phải chỉ là một chiếc xe rách thôi sao? Cậu có thể không khách khí thế nào? Một chiếc xe rách nát đập đi. Đập sao? Đúng, đập đi. Phượng gia chúng ta ở Vân Giang Thành cũng là những nhân vật có máu mặt, không thể dễ dàng nhận thua. Tiểu Thanh, mau quay video lại. Vâng, tôi thấy hay là thôi đi. Dù sao thì bọn họ cũng chưa làm gì tôi. Nói nhảm gì thế? Thể diện của Phượng gia còn cần nữa không? Dám đập xe của tôi thấy các người sống ngán rồi. Là nó đập mà, không liên quan gì đến tôi cả. Tiểu Họa, sao thế? Em trai con gặp chuyện rồi. Cậu là Phượng Thanh Thư phải không? Cậu đập xe của tiểu thư tôi thì phải đền tiền. Tôi không có tiền. Không có tiền, dễ thôi. Tôi ném cậu xuống biển cho cá ăn, xem như cậu đền xe cho tiểu thư tôi. Mẹ, cứu con. Hạn các người trong vòng 3 giờ phải mang 1 triệu đến đây, nếu không thì tôi sẽ ném nó xuống biển cho cá ăn. Sao lại tắt máy rồi? Tiểu Họa, con mau nghĩ cách đi chứ. Mẹ chỉ có một đứa con trai này thôi, con không thể trơ mắt nhìn em trai con gặp chuyện được. Con đã nói bao nhiêu lần rồi, mọi người nuông chiều nó, chuyện này cũng sẽ sớm xảy ra thôi. Bớt nói nhảm đi, mau nghĩ cách đi chứ. Con hết cách rồi, nếu không cho nó một bài học, nó sẽ không bao giờ thay đổi đâu. Con không nghĩ cách thì mẹ đi vay tiền đó, dù sao thì số tiền này cũng do con trả thôi. Mau thả em trai tôi ra. Chị hai, cuối cùng chị cũng đến cứu em rồi. 1 triệu đâu, mang ra đây. Tôi không có 1 triệu. Không có tiền thì đến đây làm gì? Cô em dáng ngon đấy chứ. Đến câu lạc bộ của tôi ở 2 tháng, dùng để trừ nợ cũng được đó. Tôi sẽ không đi theo anh đâu. Tôi khuyên anh mau thả em trai tôi ra đi. Các người làm vậy là phạm pháp đó. Theo như cô nói thì cô định quỵt nợ hả? Xe cộ phải bồi thường bao nhiêu tiền? Tôi sẽ không thiếu một xu nào đâu, nhưng chuyện này phải do cảnh sát phân xử. Cảnh sát? Tôi sợ quá đi. Đến đây, ném nó xuống biển cho cá ăn. Anh rể, cứu tôi với anh rể. Tinh Thần ca ca. Quỳ xuống, xin lỗi thằng em vợ của tôi. Thì ra là em vợ của Diệp Thiếu. Nhưng mà nó đập hỏng xe của tiểu thư tôi rồi. Xe của anh bao nhiêu tiền? Tôi trả gấp 10 lần mua lại nó. Thật là một tay chơi lớn. Đáng tiếc là có nhiều tiền đến đâu cũng không có mạng mà tiêu. Chu Nguyệt Như, trước đây cô cũng đâu phải chưa từng bao vây tôi. Cô nghĩ cô là đối thủ của tôi sao? Hôm nay người muốn hại anh không phải là tôi. Diệp Tinh Thần, xem ra anh cũng có chút bản lĩnh đấy, có thể khiến Long Thiếu phái tôi đến. Long Thiếu đâu? Lấy mạng anh còn cần Long Thiếu ra tay sao?
Tôi tên là Hắc Đao, chiến tướng của biên phong trạm bộ, cổ võ ngũ đoạn. Vậy thì sao chứ? Lũ chó săn bên cạnh, một tên cũng đừng hòng sống sót. Hắc Đao phải không? Cũng có chút thực lực đấy, nhưng không nhiều. Cùng nhau mất mạng đi. Không thể nào. Sao ngươi lại có nội lực mạnh đến vậy? Ngươi cứ lên đường trước đi, Long thiếu của ngươi sẽ đi cùng thôi. Bắn tên. Tiểu Họa. Thiếu chủ, có đuổi theo không? Đau mất mạng mất. Thanh Thư, em không sao chứ? Anh rể, anh phải cứu em không muốn mất mạng. Đường Long, đừng đuổi nữa. Bị thương ở đâu? Cổ tay đau quá. Anh rể, vết thương của em có nghiêm trọng lắm không? Anh nói thật đi. Em chịu được. Đúng là rất nghiêm trọng. Nếu đến bệnh viện muộn thêm chút nữa thì lành rồi. Thanh Thư, đừng làm loạn nữa, về nhà với chị. Anh rể, anh phải đưa em về đó. Em sợ người xấu lại đến bắt em. Được, tôi đưa mọi người về. Trang trí này sơ sài quá. Mẹ xem ai đến này. Bố tụi nhỏ. Anh đến rồi sao? Sao không mang hành lý gì vậy? Tôi về thăm các con rồi đi ngay. Chúng ta đều chuyển đến đây rồi. Anh cũng đến đây đi. Công ty tôi bận lắm, tôi phải đi kiếm tiền. Nếu không thì các người ăn gì? Anh nói thế, cứ như không có anh thì mẹ con tôi không có gì ăn ấy. Cô biết vì sao tôi không muốn về không? Cô xem cái miệng của cô kia, nói chuyện khó nghe đến mức nào. Hồ ly tinh nói chuyện mới dễ nghe. Anh đi tìm hồ ly tinh mà nghe. Đừng tưởng anh làm những chuyện gì ở bên ngoài mà tôi không biết. Đang ở trước mặt các con nên tôi mới không nói ra. Hồ ly tinh thì sao? Hồ ly tinh chính là đẹp hơn cô. Cô xem mấy cái vết nám trên mặt cô kia, tôi vừa nhìn thấy đã muốn ói. Bố quá đáng rồi. Trên mặt mẹ con làm gì có vết nám nào? Cái này thì con hỏi mẹ con ấy. Mẹ đừng buồn quá. Những gì bố nói chỉ là lời tức giận thôi. Bố các con như vậy mà các con cũng không hiếu thuận. Tôi không muốn sống nữa. Bác gái không những có vết nám trên mặt mà còn thường xuyên cảm thấy hồi hộp, thường xuyên tỉnh giấc giữa đêm. Họ Diệp kia, cậu lại đi thuê người điều tra tôi. Mẹ đừng hiểu lầm. Tinh thần ca ca, y thuật siêu phàm, chỉ cần nhìn một cái là biết người ta có bệnh gì rồi. Căn bản không cần thuê người điều tra mẹ. Mẹ cứ nói xem anh ấy nói có đúng không đi. Bác gái, chỉ cần bác cho cháu 10 phút thôi, cháu có thể khiến vết nám trên mặt biến mất ngay lập tức. Thằng nhãi, mẹ vợ cậu ăn muối còn nhiều hơn cậu ăn cơm. Cậu đừng có mà khoác lác trước mặt tôi. Vết sẹo trên mặt con là do tinh thần ca ca chữa khỏi đấy. Ông nội là do anh ấy cứu sống đấy. Mẹ, tinh thần ca ca không dễ chữa cho người khác đâu. Bỏ lỡ cơ hội này thì khó mà có lại lắm đấy. Thằng nhãi, tôi cảnh cáo cậu, nếu cậu chữa không khỏi vết nám trên mặt tôi, sau này tôi không cho phép cậu quay lại với con gái tôi. Bác gái, vậy xin bác cũng đáp ứng cháu một điều kiện. Nếu cháu chữa khỏi vết nám trên mặt bác, sau này xin bác đừng làm khó Tiểu Họa nữa. Cậu làm được rồi nói sau. Được. Tiểu Họa, em giúp anh bôi thuốc cho bá mẫu đi. Vâng. Mẹ ơi, mẹ mau xem đi. Mẹ xem, con đã nói rồi mà. Y thuật của tinh thần ca ca là đệ nhất thiên hạ. Ai biết cậu ta dùng tà thuật gì? Sao cái này lại là tà thuật được? Đây là y thuật thực sự. Trông mẹ trẻ ra hơn 20 tuổi đó. Có khoa trương vậy không? Ước chừng bá phụ nhìn thấy bá mẫu bây giờ sẽ kinh ngạc rớt cả cằm. Đúng, ba làm như vậy là quá đáng rồi. Nhất định phải cho ông ta một bài học. Con nghe nói buổi tối bá phụ tham gia một buổi tiệc rượu. Tiểu Họa, chi bằng em cùng bá mẫu đi gặp bá phụ đi. Đi ngay bây giờ. Thanh Thư, cậu đi đâu vậy? Anh rể, hôm nay mẹ em không có nhà, em ra ngoài một lát. Hôm nay tiểu tỷ tỷ làm hoạt động ngoài trời, cơ hội rất khó có được đó. Vậy có cần tôi để Trúc Diệp Thanh lái xe đưa cậu đi? Anh rể, anh tốt với em quá đi. Chúng ta cùng đi đi. Thôi, tôi không đi đâu. Đi thôi anh rể, đi thôi, chúng ta cùng đi. Chào mọi người, em là Mỹ Mỹ. Chào mọi người, em là Tố Tố. Mỹ Mỹ. Gọi đi chứ, Mỹ Mỹ. Anh rể, tuy anh đã có chị em rồi,
Nhưng thỉnh thoảng cũng phải thư giãn một chút chứ. Cái này là nữ streamer nổi nhất trên mạng đó, Tư Đồ Tố Tố và chú Mỹ Mỹ. Chỉ khi công ty livestream tổ chức hoạt động giao lưu mới có thể gặp được họ. Mỹ Mỹ. Chú Mỹ Mỹ luôn bắt nạt Tư Đồ Tố Tố trên livestream, còn bắt Tố Tố học tiếng chó sủa nữa. Tố Tố đẹp nhất, thiên hạ đệ nhất. Tố Tố ơi, Tố Tố đẹp nhất. Con cẩu hoang từ đâu tới vậy, dám đối đầu với tôi? Con cẩu hoang từ đâu tới? Sủa 2 tiếng nghe thử xem. Mày muốn mất mạng, sủa đi. Đừng, đau, buông ra, đau. Sủa đi, go go. Anh. Con cẩu hoang này cũng được đó chứ, cũng có chút sức lực. Anh rể tôi đây chính là... Anh rể, mau nhìn lên sân khấu kìa. Mau đi thôi. Cái người này, anh lại không biết đánh nhau. Anh tới làm gì? Tôi... Nguy hiểm. Anh đi trước đi. Tư Đồ tiểu thư, thuê một người đến giúp đỡ sao? Chuyện này không liên quan tới anh ta. Vậy tốt, ta giải quyết cô trước, sau đó lấy mạng hắn. Bắt cô ta lại cho ta, ta muốn bắt sống. Con nhỏ này có đồng bọn. Rút lui, vâng. Nói, anh là ai? Tại sao cứu tôi? Thấy chuyện bất bình, ra tay tương trợ thôi. Khai thật đi, anh và đám sát thủ kia có quan hệ gì? Vốn dĩ không có quan hệ, nhưng tôi vừa mới làm bị thương nhiều người của bọn chúng, bây giờ là quan hệ thù địch rồi. Còn không nói thật. Cô nương, tôi khuyên cô bớt giận, ảnh hưởng đến vết thương của cô. Đừng đánh trống lảng. Nếu ta đoán không sai, ta đã thành công trà trộn vào y quán rồi. Rất tốt. Tiếp theo nên làm gì? Không cần ta dạy cô chứ? Hiểu rồi. Gọi Diệp Tinh Thần đến đây cho ta. Nói rõ ràng cho bà già này, rốt cuộc hắn có ý gì chứ? Mẹ, ầm nghĩ cái gì vậy? Mau về phòng nghỉ ngơi đi. Diệp Tinh Thần còn dẫn cả gái lạ về. Mẹ còn tâm trạng nghỉ ngơi sao? Mẹ đừng nói khó nghe như vậy. Tinh Thần ca ca không phải là người như vậy. Hơn nữa, đây là y quán. Vị cô nương kia bị thương, đương nhiên phải mang về rồi. Ta nói con đó là ngốc hay là đầu óc có vấn đề vậy? Chỉ với cái trí thông minh này của con, sớm muộn gì cũng bị Diệp Tinh Thần đùa giỡn. Ai nói tôi là gái lạ? Cô nương, cô tỉnh rồi. Cô cảm thấy thế nào? Cô là ai? Đây là đâu? Tôi tên là Phượng Tường Họa. Người cứu cô về tên là Diệp Tinh Thần. Đây là y quán của hắn. Vết thương của cô đã được xử lý rồi. Hắn đã kiểm tra cơ thể cho cô, không phát hiện vấn đề gì cả. Đây là cô băng bó cho tôi sao? Tôi mới học gần đây thôi, nhưng tôi đã rất cẩn thận. Đã khỏi hẳn rồi, còn không mau rời đi. Y quán của chúng tôi không chứa người rảnh rỗi. Mẹ. Cô nương, cô đừng để ý. Mẹ tôi ăn nói không lựa lời. Các người là gì của Diệp Tinh Thần? Con gái tôi là nữ chủ nhân của y quán này. Thế nào? Đủ tư cách để bảo cô cút chưa? Mẹ ơi, mẹ đừng nói nữa. Họ Diệp kia, cậu tới vừa hay. Cậu nói thử xem, con gái tôi có phải là nữ chủ nhân ở đây không? Đương nhiên, Tiểu Họa không chỉ là nữ chủ nhân ở đây. Tất cả những gì Diệp Tinh Thần tôi sở hữu đều thuộc về cô ấy. Nghe rõ chưa? Bây giờ cô có thể đi rồi. Mẹ, đã là nữ chủ nhân ở đây, vậy thì mọi việc ở đây phải do con quyết định. Cô nương, cô cứ yên tâm dưỡng thương ở đây, đợi đến khi lành hẳn rồi đi cũng không muộn. Nhớ kỹ, đây là nữ chủ nhân ban phát lòng tốt cho cô đấy. Tố Tố, xem tôi mua táo cho em này. Thanh Thư, con lại đây. Con quen người ta lắm sao? Mẹ, có phải mẹ làm khó Tố Tố rồi không? Mẹ không được làm khó Tố Tố. Tố Tố là nữ thần của con. Đồ vô dụng, mau cút ngay về đây cho mẹ. Im hết cho tôi. Diệp Tinh Thần, anh làm trò gì đấy? Lúc anh đưa tôi về đây đã nói những gì rồi? Anh không nhớ gì sao?
Tốt lắm Diệp Tinh Thần, quả nhiên cậu có vấn đề. Vị đại tỷ này, ý cô là gì? Tôi và Diệp Tinh Thần, trai tài gái sắc, trời đất tác hợp. Cô có ý kiến gì sao? Tinh Thần ca ca, cô ấy nói thật sao? Đương nhiên là thật rồi. Tôi là con gái, lẽ nào lại đem danh tiếng của mình ra đùa giỡn sao? Không, không thể nào. Tố Tố là nữ thần của tôi. Con trai. Tiểu Họa, con còn ngẩn người ra đó làm gì? Mau đuổi theo đi chứ. Mẹ. Cô nương Tư Đồ lai lịch thế nào? Xin lỗi, tôi thấy trốn ở chỗ anh là an toàn nhất. Muốn ở lại đây cũng không thành vấn đề, nhưng không cần thiết phải khiến người khác hiểu lầm mối quan hệ. Chẳng lẽ anh không muốn có một chút quan hệ gì với tôi sao? Anh buông ra. Tư Đồ tiểu thư, chỗ của tôi vào thì dễ, ra thì khó đấy. Cô nên suy nghĩ kỹ đi. Tôi chỉ là một người phụ nữ muốn trốn tránh tai họa. Anh mở y quán chữa bệnh cứu người, chắc sẽ không trơ mắt nhìn người gặp nạn chứ. Lần này bị tôi bắt tận tay day tận trán rồi chứ gì. Nói, cô đã bỏ gì vào ấm nước? Cô hiểu lầm rồi. Chính mắt tôi thấy cô bỏ đồ vào ấm nước, cô còn dám nói là hiểu lầm. Người đâu, mau tới đây. Đã xảy ra chuyện gì vậy? Cô ta bỏ đồ vào ấm nước. Mọi người xem đi. Sao vậy? Uống một ly cà phê cũng phạm pháp sao? Cô nói cà phê thì là cà phê sao? Chỉ cần Diệp Tinh Thần muốn giữ tôi lại, mấy người làm những chuyện này đều vô ích thôi. Tố Tố, em đừng giận. Tố Tố, mẹ ơi, mẹ bớt lại được không? Cô nương Tư Đồ chỉ là một bệnh nhân, không có xấu xa như mẹ nghĩ đâu. Mẹ giúp con ra mặt, con còn oán trách mẹ. Con có còn lương tâm không vậy? Nói đi nói lại, mẹ chính là không vui con và anh Tinh Thần ở bên nhau. Con nói thật với mẹ, đời này con nhất định phải gả cho anh Tinh Thần. Nếu con gả cho cái họ Diệp kia, lão nương sẽ không sống nữa. Anh Tinh Thần, xin lỗi, để anh mất mặt rồi. Thật ra, những lời bá mẫu vừa nói cũng không sai. Lời này là sao? Tiểu Họa, lời cô nương Tư Đồ nói, em tin không? Cô nương Tư Đồ đã nói rất nhiều. Anh nói câu nào? Xem ra Tiểu Họa không để ý đến anh chút nào. Là anh tự mình đa tình rồi. Đương nhiên là em không tin rồi. Anh Tinh Thần và cô nương Tư Đồ mới quen biết, sao có thể đã quyết định gắn bó rồi? Tiểu Họa tin anh, vậy thì anh yên tâm rồi. Nhưng một cô nương chủ động nói có quan hệ với một người đàn ông, nhất định là có nguyên nhân. Ý của anh là cô ta có mục đích khác. Nhưng một cô nương, cô ta có thể có mục đích gì chứ? Muốn biết cũng dễ thôi, nhưng cần Tiểu Họa giúp đỡ. Cô nương Tư Đồ, thuốc đã sắc xong rồi, mau uống khi còn nóng đi. Tôi không dám uống, sợ cô hạ độc trong thuốc. Đây là y quán đó, chữa bệnh cứu người, sao có thể hạ độc hại người chứ? Nhưng tôi muốn tranh giành đàn ông với cô. Cô không hận tôi sao? Cô nương Tư Đồ, mẹ tôi ăn nói không lựa lời, cô đừng để trong lòng. Nếu có chỗ nào mạo phạm cô, tôi thay mặt mẹ tôi xin lỗi cô. Tôi muốn nói, tôi thật lòng thích Diệp Tinh Thần. Anh Tinh Thần đã chịu rất nhiều khổ, trên đời này đã không còn một người thân nào. Nếu cô thật lòng thích anh ấy, tôi sẽ rất vui. Như vậy lại có thêm một người đối tốt với anh ấy, chẳng lẽ cô không ghen sao? Chỉ cần anh Tinh Thần vui vẻ, tôi sẽ tôn trọng lựa chọn của anh ấy. Cô nương Tư Đồ, để bày tỏ sự xin lỗi của tôi và mẹ tôi, buổi tối tôi đích thân chuẩn bị bữa tối, hy vọng cô nể mặt. Cô đích thân xuống bếp sao? Tay nghề nấu nướng của tôi cũng tạm tạm, tôi tin sẽ có một món ăn hợp khẩu vị của cô nương Tư Đồ. Buổi tối người của y quán đều sẽ đến sao? Sẽ đến, mẹ tôi cũng sẽ đến. Hy vọng những hiểu lầm giữa chúng ta có thể xóa bỏ, sau này sống hòa thuận với nhau. Tôi sẽ đến. Cảm ơn cô nương Tư Đồ. Vậy tôi không làm phiền cô nghỉ ngơi nữa. Sao vậy? Chỉ có một mình cô ở đây? Phượng cô nương nói mời tôi ăn cơm, còn nói mẹ cô ấy sẽ đến xin lỗi tôi, nên tôi mới đến.
Muốn tôi xin lỗi cô? Nằm mơ giữa ban ngày đi. Mẹ, chúng ta không phải đã nói sẽ giải trừ hiểu lầm với Tư Đồ cô nương sao? Tư Đồ cô nương, cô đừng để ý, cơm sắp dọn ra rồi. Tư Đồ cô nương, tôi kính cô một ly, chúc cô sớm bình phục. Đa tạ. Trước đây tôi có nhiều chỗ không phải, tôi múc canh cho mọi người, xem như là xin lỗi. Mong mọi người đừng để bụng. Tư Đồ cô nương có lòng rồi, các vị tranh thủ uống nóng đi, để nguội sẽ không ngon đâu. Tư Đồ cô nương đích thân múc canh cho tôi nằm mơ cũng sẽ cười tỉnh. Mẹ làm gì vậy? Mẹ cũng muốn uống canh, nên vô ý đụng chúng con thôi mà. Trong canh có độc. Ai dám hạ độc vào canh, mưu hại thiếu chủ? Không thể nào, mấy món này đều do đích thân tôi làm. Trúc Diệp Thanh cũng luôn giúp tôi. Cho dù cả thế giới muốn hại tôi, Tiểu Họa cũng sẽ không hại tôi. Tôi nhớ ra rồi, Phượng tiểu thư và tôi đã rời khỏi nhà hàng giữa chừng. Khoảng thời gian này có ai một mình đến đây không? Khi tôi đi vào, cô ta ở đây một mình. Khi tôi đến đây, nơi này quả thật không có một ai. Nhưng điều này cũng không thể nói lên là tôi hạ độc vào canh. Vừa rồi cô đích thân múc canh cho chúng tôi. Nếu không phải cuốn con ăn nhầm, bây giờ nằm trên mặt đất chính là chúng tôi. Nói muốn hòa giải là các người, bây giờ vu oan cho tôi cũng là các người. Rốt cuộc các người có mục đích gì? Có phải là vu oan cho cô hay không sẽ biết ngay thôi. Đường Long, lấy đoạn video xuống. Vâng thiếu chủ. Tất cả mọi chuyện xảy ra hôm nay ở nhà hàng đều ở đây. Anh rể, cái này là cái gì? Nhìn có vẻ xịn thế. Chỉ là một tấm. Con trai, con làm gì vậy? Con mau nhả ra đi. Không có thẻ gì cả, cũng không có ai hạ độc. Con trai, con hồ đồ rồi. Sao con lại giúp loại đàn bà xấu xa này? Cô ta sẽ lấy mạng chị con đó. Sẽ không đâu, sẽ không có ai mất mạng đâu, sẽ không có chuyện gì đâu. Mẹ sớm muộn gì cũng bị hai chị em con chọc tức mất mạng. Bọn họ không ăn, chúng ta hai người ăn. Các món khác chắc chắn không có vấn đề gì. Vừa rồi anh còn ăn cái thẻ đó, không sợ đau bụng sao? Sẽ không. Lúc nhỏ còn ăn cả bi ve và đinh sắt, cũng không sao. Anh không muốn biết người hạ độc là ai sao? Nói thật, Tư Đồ cô nương, tôi rất thích xem cô phát sóng trực tiếp. Tôi là fan cuồng của cô. Có thể nhìn thấy người thật, tôi rất vui. Nhưng tôi hy vọng vết thương của cô mau lành. Sau khi vết thương lành rồi, cô mau rời khỏi đây đi. Anh cho rằng là tôi hạ độc sao? Tôi đã nói là không ai hạ độc rồi mà. Cô là một bệnh nhân, vết thương lành rồi, không thể cứ ở mãi chỗ bác sĩ được. Ta lại nói cho cô một bí mật nữa, anh rể ta rất lợi hại. Ta tận mắt chứng kiến rồi, những kẻ chọc giận hắn đều bị hắn đánh cho rất thảm. Người đây là đang cảnh cáo ta. Ta không có ý gì khác. Ta chỉ hy vọng có thể mỗi ngày đều thấy cô trong phòng livestream nhảy nhót tưng bừng, khỏe mạnh bình an. Không ngờ em trai ta lại ngốc như vậy, lại đi động lòng với cô nương như vậy. Hỏi thế gian tình là gì? Năm xưa khi ta không có gì trong tay, nàng chẳng phải cũng liều mạng cứu ta sao? Nhưng Tư Đồ cô nương là Trung Nguyệt Như phái đến, lưu lại ở Ý quán mãi cũng là mối họa. Lấy mạng nàng ta lo Thanh Thư không chấp nhận được. Nàng yên tâm, với thân thủ của nàng ta còn làm ta bị thương được sao? Ta đã phái Trúc Diệp Thanh và Đường Long âm thầm bảo vệ, không ai có thể làm hại được chúng ta đâu. Tinh Thần ca ca, để huynh phải phí tâm rồi. Người nên xin lỗi là ta mới đúng. Vấn đề cần quan tâm bây giờ chỉ có một, đó chính là Trung Nguyệt Như. Nếu huynh lấy mạng Trung Nguyệt Như, nhất định sẽ bị Long thiếu báo thù đấy. Ta chờ chính là ngày này. Cái gì? Hành động thất bại. Cô bại lộ rồi. Đồ vô dụng.
Ta nhất định phải rút lui ngay. Nếu không, Diệp Tinh Thần sẽ không tha cho ta. Cô dám rút lui? Không nghĩ đến người nhà của cô sao? The film was translated and narrated by M Media. Cô quả nhiên là do Chu Nguyệt Như phái đến. Anh nghe trộm tôi gọi điện thoại. Tôi sớm đã luyện thành công phu truyền âm ngàn dặm. Những lời cô nói mấy ngày nay tôi đều nghe rõ một một. Hóa ra buổi tiệc tối vừa rồi đúng là Hồng Môn Yến. Nhưng đáng tiếc, kế hoạch của anh đã không thực hiện được. Lấy mạng cô còn cần kế hoạch gì? Tôi chỉ là muốn để Phượng Thanh Thư nhìn rõ bộ mặt thật của cô. Như vậy hắn mới không quá đau lòng. Bớt nói nhảm đi, ra tay đi. Cô cũng thật có phúc, còn có thể để tôi đích thân ra tay. Muốn lấy mạng muốn xẻ, làm nhanh gọn lẹ đi. Được. Anh rể, xin anh tha cho Tố Tố đi. Xin anh đó, chắc chắn là cô ấy có nỗi khổ gì đó. Tố Tố, chắc chắn là em có nỗi khổ gì đúng không? Em mau nói cho anh rể biết đi, anh ấy nhất định sẽ giúp em. Ai lại giúp một kẻ muốn lấy mạng mình chứ? Anh rể tôi rất tốt, em mau nói đi. Cha mẹ tôi bị Chu Nguyệt Như bắt rồi. Nếu tôi không lấy mạng Diệp Tinh Thần, cha mẹ tôi sẽ bị... Anh rể anh xem, Tố Tố quả nhiên là có nỗi khổ mà. Vì cứu cha mẹ mình mà lấy mạng người. Như vậy có đúng không? Tôi không biết có đúng hay không. Tôi chỉ biết không thể để cha mẹ tôi xảy ra chuyện. Hơn nữa Chu Nguyệt Như dùng cách này khống chế rất nhiều sát thủ. Bọn chúng sẽ lần lượt kéo đến. Anh rể, em xin anh hãy tha cho Tố Tố đi. Cô ấy cũng là bất đắc dĩ thôi. Thanh Thư, em đang làm gì vậy? Mau đứng lên đi. Chị, anh rể, hôm nay mọi người không thả Tố Tố thì em sẽ không đứng lên đâu. Em dám uy hiếp anh Tinh Thần. Chị, anh rể, nếu hôm nay mọi người muốn lấy mạng Tố Tố, vậy thì lấy mạng luôn cả em đi. Anh thật sự nguyện ý cùng tôi mất mạng sao? Em đừng sợ, dù sống hay mất mạng tôi cũng sẽ không để em một mình đâu. Anh Tinh Thần, hay là cứ thả cô ta đi đi. Dù sao thì cô ta cũng không làm hại đến chúng ta. Em tưởng cô ta bước ra khỏi cánh cửa này thì còn sống được sao? Chu Nguyệt Như sẽ không tha cho cô ta đâu. Vậy phải làm sao? Chị, anh rể, mọi người mau cứu cô ấy đi. Tôi không cứu được cô ta. Người có thể cứu cô ta chỉ có chính cô ta thôi. Vậy cô ấy phải làm gì? Tôi biết tôi phải làm gì rồi. Nếu tôi muốn sống sót thì chỉ có thể để Chu Nguyệt Như mất mạng. Không tệ, hợp tác với tôi là lựa chọn duy nhất của cô. Tôi có thể giúp anh giăng bẫy Chu Nguyệt Như. Chuyện làm đến đâu rồi? Tôi đã thành công lừa được bọn họ rồi. Bây giờ bọn họ đều tin rằng cha mẹ tôi đang ở trong tay cô. Muốn giúp tôi cứu cha mẹ ra. Rất tốt. Cô dẫn bọn họ đến khu rừng đi. Tôi sẽ đợi bọn họ ở đó. Đường Long, tư đồ Tố Tố, cô dám bán đứng tôi. Hắc Đao, lấy mạng cô ta đi. Công lực của Hắc Đao lại tinh tiến thêm một tầng nữa rồi. Đừng nói là cô, ngay cả Diệp Tinh Thần cũng không phải là đối thủ của anh ta. Tiện nhân, mấy ngày không gặp lại bắt đầu khinh thường tôi rồi. Diệp Tinh Thần, cuối cùng thì anh cũng đến rồi. Anh cứ chờ mất mạng đi. Cô mất mạng trước đi, thiếu gia Long của cô cũng sẽ đi theo luôn. Chu Nguyệt Như, tôi có thể cho cô một cơ hội. Người đàn ông mấy năm trước ở đâu? Bảo hắn ta ra đây, tôi có thể tha cho cô một mạng. Chỉ sợ hắn ta đến thì anh mất mạng rồi. Đến nước này rồi mà còn mạnh miệng sao? Chu Nguyệt Như, cô suy nghĩ một chút đi. Tôi có thể cho cô một cái xác toàn thây. Không, tôi không thể thua. Diệp Tinh Thần, anh xem đây là cái gì? Anh nhìn cho kỹ đây. Đây là một trong Diệp gia tam bảo của anh. Vạn Lý Giang Sơn Đồ. Vạn Lý Giang Sơn Đồ sao? Đã truyền trong Diệp gia mấy trăm năm rồi, từ lâu đã trở thành biểu tượng của Diệp gia. Cô muốn gì? Để tôi đi. Nếu không, tôi và bức tranh này cùng xuống mồ. Thiếu chủ, tôi có thể từ phía sau đánh lén. Đường Long từ phía trước lấy bức tranh này. Cô tưởng cô ta sẽ mang theo đồ thật bên người sao? Cô ta chỉ muốn nói cho tôi biết Vạn Lý Giang Sơn Đồ ở trong tay cô ta. Không sai. Chân tích ở đâu? Chỉ có một mình tôi biết. Vậy có gì khó? Thiếu gia, tôi sẽ bắt cô ta lại và ném vào hang rắn cho đến khi cô ta khai ra thì thôi. Diệp Tinh Thần, tôi dù mất mạng cũng không khai đâu. Anh cứ chờ xem bức họa đó bị thiêu thành cho đi. Cô đi đi. Lên kế hoạch lâu như vậy lại thả cô ta đi rồi.
cũng không phải là không có thu hoạch. Các vị, đây là vật phẩm đấu giá cuối cùng của buổi đấu giá hôm nay, Vạn Minh Đỉnh. Trên đời chỉ có một chiếc duy nhất. Giá khởi điểm 100 triệu, mỗi lần ra giá không được thấp hơn 10 triệu. 110 triệu, 200 triệu, 300 triệu, 500 triệu. Ông nội ta rất thích các loại đỉnh, mong các vị bỏ qua cho. Tiền gia ta sẽ ghi nhớ công ơn của các vị. Tiền thiếu khách khí quá rồi. Mặt mũi của Tiền lão gia ta đương nhiên phải nể rồi. 500 triệu lần 1, 500 triệu lần 2, 500 triệu, 1 tỷ. Vị huynh đệ này không biết xưng hô thế nào. Diệp Tinh Thần, Diệp gia Vân Giang Thành. Diệp gia là Diệp gia bị diệt môn kia sao? Ta còn tưởng rằng người Diệp gia đều mất mạng hết rồi. Cậu biết 1 tỷ là bao nhiêu tiền không? Mà dám dơ bảng. Diệp Tinh Thần, cậu phải suy nghĩ cho kỹ đấy. Ở đây mà ăn nói lung tung là sẽ bị bắt đấy. Thì ra là cậu nhà có tăng Diệp gia, cũng xứng đối đầu với Tiền Phong Hoa tôi sao? Nhóc con, tôi khuyên cậu nên từ bỏ sớm đi, nếu không đừng trách tôi không khách khí. 2 tỷ. Diệp Tinh Thần, cậu không phải là thật sự không biết đấy chứ? Cả Vân Giang Thành này đều phải nể mặt ông cụ. Cậu ở đây phát điên cái gì? 3 tỷ. Là ai phái cậu đến cố ý gây sự với tôi? Không ai có thể sai khiến được tôi. Tôi chỉ là mua đồ mình thích thôi. Nếu có tiền thì cứ cạnh tranh với tôi, nếu không có tiền thì biến. Khốn nạn, mày muốn mất mạng. Hôm nay tao cho mày biết vì sao nước biển lại mặn. Mã Đương gia, hắn dám đánh tôi. Ông mù sao? Mã Đương gia, mọi người đều là khách, ông muốn thiên vị sao? Không ai được phép gây sự trong buổi đấu giá của tôi. Mời anh rời đi. Quẹt thẻ. Vạn Minh Đỉnh lập tức cất lên xe tôi. Mã Đương gia, ông làm cái gì vậy? Đồ ngu, cầm miệng cho tôi. Người đâu? Lôi bọn chúng ra ngoài cho tôi. Thằng nhãi danh, mày chờ đó cho tao. Mã Tam bái kiến thiếu chủ. Thì ra ông là người của sư phụ tôi. Sư phụ của ngài không chỉ sở hữu nhà đấu giá này, mà ngay cả thương hội đứng hạng 5 toàn quốc trở lên cũng do một tay ông ấy gây dựng nên. Tiền và tất cả mọi thứ trong thương hội, thiếu chủ, ngài có thể tùy ý sử dụng. Tạm thời không cần. Ông đưa Vạn Minh Đỉnh đến Thiên Tâm Y quán là được. Vâng. Lên cho tao. Dám đánh lén thiếu chủ, chịu mất mạng đi. Các người dám lấy mạng tôi. Các người có biết sau lưng tôi là ai không? Các người lại dám tha mạng. Chu Nguyệt Như bảo tôi làm vậy. Trên tay cô ta còn bảo vật gì của Diệp gia tôi? Vạn Lý Giang Sơn đồ để ở đâu? Tôi không biết. Tôi thật sự không biết. Tôi chưa từng thấy bao giờ. Muốn sống thì làm theo lời tôi nói. Cút ra ngoài. Tôi không uống. Xin lỗi ông chủ. Chu lão, ở đây sầu não chuyện gì vậy? Tiền thiếu mời ngồi. Cái bệnh cũ của tôi thôi. Cậu không phải không biết. Đừng lo lắng. Chẳng phải tôi đã tới rồi sao? Đưa thuốc cho ngài đây. Không phải là tôi không tin cậu. Tôi đã uống mấy trăm loại thuốc rồi, không có một loại nào hiệu quả cả. Thuốc của Diệp Tinh Thần đưa. Ông tin không? Diệp Tinh Thần, cậu có thể lấy được thuốc từ chỗ hắn ta sao? Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Gia tộc Chu chúng tôi và hắn có mối thù sâu nặng. Hắn không lấy mạng tôi đã là tốt lắm rồi. Tuy rằng hắn có thù với nhà họ Chu, nhưng Chu tiểu thư có thứ hắn muốn nhất. Cái gì? Gia bảo của Diệp gia. Vạn Lý Giang Sơn đồ. Tiểu thư, tôi nhận được tin hôm nay nhà đấu giá sẽ đem đấu giá một bức Vạn Lý Giang Sơn đồ.
Đã kiểm tra qua rồi, chính là bức của Diệp gia. Sao có thể? Ba, rốt cuộc ba đã làm gì? Không làm gì cả. Ba có biết đó là bùa hộ mạnh của chúng ta không? Là dùng để bảo mạnh đó. Ba chỉ là giao đồ cho Tiền Phong Hoa thôi. Chuyện đó đâu có liên quan gì đến buổi đấu giá. Các vị, đây là vật phẩm đấu giá cuối cùng của buổi đấu giá hôm nay. Vạn Lý Giang Sơn Đồ đã có lịch sử 600 năm. Giá khởi điểm 100 triệu. Mỗi lần ra giá không được thấp hơn 10 triệu. 110 triệu, 200 triệu, 300 triệu, 500 triệu, 1 tỷ. Xem ra vị tiên sinh này quyết tâm có được bức tranh này rồi. 1 tỷ lần 1, 1 tỷ lần 2, 1 tỷ, 2 tỷ. 2 tỷ mua một bức tranh. Đại tiểu thư nhà họ Chu có nhiều tiền như vậy sao? Chu Nguyệt Như, không ngờ cô cũng hứng thú với bức tranh này. Đáng tiếc, đây là gia bảo của Diệp gia tôi, không thể nhường cho cô được. Nhà họ Diệp đã sớm không còn tồn tại, còn vọng tưởng gì mà gia bảo. Diệp Tinh Thần, anh đang nói mơ giữa ban ngày sao? Dù thế nào đi nữa, cũng không thể nhường cho cô được. Có tiền thì nói chuyện. Cảm ơn vị nữ sĩ này đã hết lòng ủng hộ nhà đấu giá. 2 tỷ lần 1, 2 tỷ lần 2, 2 tỷ, 3 tỷ, 4 tỷ, 5 tỷ. 5 tỷ mua một bức tranh. Đây là kỷ lục rồi nhỉ? Chu tiểu thư còn có thể ra giá cao hơn nữa không? Là không được rồi. Hết tiền rồi thì có thể không ra giá nữa. Tôi sẽ không thua anh đâu. 8 tỷ. Diệp Tinh Thần, anh có bản lĩnh thì giơ bảng đi. 8 tỷ lần 1, 8 tỷ lần 2. Diệp Tinh Thần, sao anh không giơ bảng đi? Hết gan rồi sao? Hết tiền rồi, nhường cho cô. 8 tỷ lần 3. Vị tiểu thư này, Vạn Lý Giang Sơn Đồ là của cô rồi. Chúc mừng. Chúc mừng cô nha, Chu Nguyệt Như. Tốn 8 tỷ mua một tờ giấy. Con gái, nhà chúng ta lấy đâu ra 8 tỷ vậy? Con, Chu tiểu thư phải không? Bức tranh này thuộc về cô rồi. Mời cô theo tôi đến văn phòng làm thủ tục thanh toán. Cái gì mà tranh đáng giá 8 tỷ? Các người đây là tống tiền, là cướp bóc. Vị tiên sinh này, chúng tôi là nhà đấu giá chính quy, có thủ tục hợp pháp. Vừa rồi, các khâu đấu giá đều hợp lệ. Xin ông đừng ngậm máu phun người. Tôi không quan tâm. Chu gia chúng tôi không làm kẻ ngốc này. Chu tiểu thư, tôi có nghĩa vụ nhắc nhở cô. Vừa rồi cô đã tham gia đấu giá, nhưng bây giờ không thanh toán. Tôi có thể chọn báo cảnh sát. Ngoài ra, một khi chuyện này lan truyền ra ngoài, danh tiếng của Chu gia sẽ ra sao? Tôi không dám đảm bảo. Cậu dám uy hiếp tôi? Mọi người đừng nóng giận mà. Chu Nguyệt Như, cô từng là vị hôn thê của tôi. Chỉ cần cô nói một câu không có tiền, 8 tỷ này tôi trả cho cô, sao nào? Nguyệt Như, con cứ mềm mỏng một chút đi. 8 tỷ không phải là một con số nhỏ. Người sau lưng con là Long Thiếu. Nhìn khắp cả Hạ Quốc này, ai có thể địch lại hắn? Bây giờ cô gọi Long Thiếu đến đây cũng kịp đấy. Long Thiếu là thân phận gì? Há lại là thứ bọn sâu kiến các người muốn gặp là gặp được sao? Đồ cứ để ở chỗ ông trước. 3 ngày sau, thời gian này tôi đến lấy hàng. Sao? Tôi dùng uy tín của Long Thiếu đảm bảo, cũng không làm ông yên tâm sao? Đã như vậy, tôi sẽ phá lệ cho Chu tiểu thư một lần. Hy vọng Chu tiểu thư đến lúc đó có thể giữ lời. Chu tiểu thư, tiền mang đến chưa? Sao anh ta lại ở đây? Tôi lo có người không có tiền trả, nên đến đây giúp đỡ. Mã Tam, thật ra tôi đã nghe ngóng rõ ràng rồi. Anh chỉ là một thuộc hạ của Diệp Tinh Thần. Có thể làm thuộc hạ cho Diệp thiếu chủ là vinh hạnh của tôi. Vậy được, qua đây thu tiền đi. Không hay rồi, Mã Tam trúng độc rồi. Lấy mạng Diệp Tinh Thần. Bảo vệ thiếu chủ. Đây là độc gì? Biến người thành máy móc rồi. Bớt nói nhảm đi, đánh cho hắn gục ngã. Diệp Tinh Thần, nhìn ba thuộc hạ của anh cắn xé nhau, cảm giác thế nào?
để chúng nó cắn xé nhau đến mất mạng, cũng là một chuyện khoái trá. Anh đánh được một người, đánh được hai người sao? Chu Nguyệt Như, tôi khuyên cô nên dừng tay kịp thời. Tôi còn có thể để lại cho cô một cái xác toàn thây. Việc đến nước này, anh còn cuồng vọng tự đại như vậy sao? Tinh Thần ca ca. Tiểu Họa, Thanh Thư, sao các người lại tới đây? Chúng tôi nhận được tin tức, nói anh gặp nguy hiểm. Chúng tôi liền đến rồi. Thiếu chủ, đã xảy ra chuyện gì? Cô đem người của tôi dẫn dụ tới đây, có kế hoạch gì? Nếu như người của anh đã đến đông đủ thế này rồi thì trên đường xuống Hoàng Tuyền có bạn đồng hành cũng tốt. Chu Nguyệt Như, làm ra những thứ này tốn không ít tiền nhỉ? Bớt nói nhảm mất mạng đi. Các người lấy mạng Diệp Tinh Thần cho ta. Đây chính là đội quân bất tử của tôi. Diệp Tinh Thần, đừng thấy bọn chúng chậm chạp, nhưng bọn chúng không sợ mất mạng. Hôm nay chính là ngày giỗ của anh. Thủ hạ của anh sợ rồi kia, chạy rồi. Thế nào? Cảm giác sắp mất mạng có phải rất đã không? Anh không phải rất giỏi đánh nhau sao? Đánh đi. Này có đánh đến mệt cũng mệt mất mạng anh. Translated and narrated by M Media. Không thể nào. Không thể nào như vậy. Đây là thuốc ta đã bỏ ra 8 tỷ để làm ra. Không thể nhanh chóng mất tác dụng như vậy được. Lũ phế vật các ngươi, mau xông lên cho ta. Lấy mạng hắn. Đừng phí công vô ích nữa. Bọn chúng sẽ không nghe lệnh cô đâu. Thuốc khống hồn cô cho bọn chúng ngửi đã bị ta giải trừ rồi. Tinh Thần ca ca, vừa rồi đã xảy ra chuyện gì vậy? Em làm sao vậy? Vừa rồi cứ mơ mơ màng màng, cảm giác thân thể không được kiểm soát. Tốt lắm Trung Nguyệt, con cũng dám hạ độc ba của mình. Ta đã từng này tuổi rồi mà còn gặp nghiệt xúc như con còn muốn ta sống hay không đây? Chu Nguyệt Như, ta chưa bao giờ đánh phụ nữ, hôm nay phá lệ. Hổ Vương, anh chờ một chút. Thù diệt môn của thiếu chủ nên để tự thiếu chủ giải quyết. Chu Nguyệt Như, cô còn có thủ đoạn gì cứ việc thi triển ra. Đến lúc rồi đó, để cho vị Long thiếu kia của cô ra mặt đi. Hắn không phải rất giỏi đánh nhau sao? Bảo hắn đến cứu cô đi. Người thật sự cho rằng mình có thể đánh thắng Long thiếu sao? Vậy cô còn có biện pháp gì? Chu gia đã phá sản rồi, thủ hạ của cô cũng đều bỏ đi rồi, cô còn lấy gì để đấu với ta? Tinh Thần ca ca, trước tiên hãy để cô ta nói ra tung tích của Thiên Thu Vạn Đại Thương. Ta đã tra qua rồi, 3 vật truyền đời ở Diệp gia ban đầu đều bị cô ta lấy đi. Rất tốt, Chu Nguyệt Như, nếu cô nói ra tung tích gia bảo của Diệp gia ta có thể cân nhắc cho cô giữ lại toàn thây. Người yên tâm đi, Thiên Thu Vạn Đại Thương ta đã đặt ở một nơi vô cùng bí mật. Ta dù mất mạng cũng sẽ không nói cho người biết tung tích của nó. Vậy thì thật đáng tiếc. Tiểu Họa, cô ta năm đó đích thân rạch mặt nàng, hôm nay nàng cũng sẽ rạch mặt cô ta, để cô ta nếm thử xem là mùi vị gì. Diệp Tinh Thần, ngươi dám để cô ta làm vậy sao? Tinh Thần ca ca, chuyện quá khứ coi như xong đi. Cô ta hại cả tộc Tràng, chàng dùng cô ta tế điện bọn họ, cũng coi như ăn ủi vong linh của họ. Ai nói chuyện quá khứ coi như xong? Hôm nay không rạch mặt cô ta, ta ăn cơm cũng không ngon. Mẹ, hôm nay mẹ sẽ báo thù cho con. Tốt thôi, có gan thì cứ đến rạch đi. Ta chỉ sợ bà đến dao găm cũng cầm không vững. Mẹ, đừng gây thêm rắc rối nữa. Mất mạng đến nơi rồi mà miệng còn cứng, thật cho rằng Phượng gia dễ bị ức hiếp sao? Bá mẫu, dừng tay. Mẹ, mẹ ơi. Tiểu Họa,
Mẹ ta cũng trúng độc rồi. Đường Long, mau cứu mẹ ta. Các ngươi cứ việc thử xem, dùng loại phương pháp đó sẽ có tác dụng gì. Thiếu chủ, mau nghĩ biện pháp đi. Ta không dám đánh trả. Đây là phiên bản cao nhất của độc dược, không có thuốc giải. Lệnh của ai cũng vô dụng. Hoặc là các ngươi lấy mạng bà ta, hoặc là để bà ta lấy mạng các ngươi. Mẹ ơi. Diệp Tinh Thần, ngươi lên đi chứ. Ngươi không phải rất giỏi đánh nhau sao? Sao ngươi không lên đi? Tinh Thần ca ca, rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra? Đúng vậy, chúng ta trúng độc đều có thể hóa giải. Tại sao mẹ ta lại không được? Phượng phu nhân thể lực có hạn, cứ đánh loạn như vậy, cho dù chúng ta không đánh bà ta cũng sẽ vì suy tim, kiệt sức mà mất mạng. Mau giao thuốc giải ra đây, nếu không ta sẽ lấy mạng cô. Cô cho rằng ta sợ mất mạng sao? Cô không lấy mạng ta, Diệp Tinh Thần cũng sẽ lấy mạng ta. Nhưng ta kéo theo mẹ cô chôn cùng, khiến cô và Diệp Tinh Thần cả đời đau khổ. Ta cảm thấy đặc biệt đáng giá. Trung Nguyệt Như, cô cho rằng độc của bá mẫu thật sự không có thuốc giải sao? Ta cho cô cơ hội cuối cùng, nói ra tung tích của Thiên Thu Vạn Đại Thương. Ta có thể để lại cho cô một cái xác toàn vẹn. Nói khoác, đừng hù dọa ta. Mẹ cô đã bị Diệp Tinh Thần lấy mạng rồi. Hắn vọng tưởng từ trong cơ thể bà ta ép ra độc dược, nhưng độc dược này một khi đã vào cơ thể, gặp máu sẽ hòa tan. Mẹ. Chu Nguyệt Như, ta muốn lấy mạng cô. Ta muốn báo thù cho mẹ ta. Không thể nào. Độc dược này không có thuốc giải mà. Đối với cô mà nói là không có thuốc giải, đối với ta mà nói thì lại không phải. Ta vừa nãy làm gì rồi? Mẹ ơi, mẹ không sao là tốt rồi. Mẹ ơi. Tiểu Họa, không, ta không thể thua. Diệp Tinh Thần, ta không thể thua. Tiểu Họa, con tiện nhân này, mau thả con gái của ta ra. Diệp Tinh Thần, hoặc là ta lấy mạng ngươi, hoặc là ngươi tự phế, ngươi chọn một cái. Thả cô ấy, ta có thể cho cô một mạng toàn thây. Diệp Tinh Thần, ngươi bớt nói nhảm, có cần ta thay ngươi chọn không? Nộp mạng đi. Con gái. Cô ta làm ác quá nhiều, cũng coi như là trả giá cho hành vi của mình. Ba ơi, mẹ ơi, Diệp Tinh Thần con báo thù cho ba mẹ rồi. Đợi con đem toàn bộ cố nhân chu diệt, còn nhất định đem đầu của bọn chúng đưa đến trước linh cữu của ba mẹ tế điện. Diệp thiếu, tôi hiện tại đã là một người già không nơi nương tựa. Đối với cậu, không có bất kỳ lực công kích nào. Cầu xin cậu, tha cho tôi một con đường sống. Lúc sát hại cả tộc Diệp thị, ông dám nói ông không giúp kẻ ác làm bậy. Tôi cũng là bất đắc dĩ. Tôi nếu không nghe theo Long thiếu, tôi cũng chỉ có con đường mất mạng. Nhưng mà tôi thề, tôi lấy mạng đều là nô bộc của Diệp gia thôi. Người thân của Diệp gia, tôi một người cũng không động. Cầm miệng, Diệp gia trên dưới đều là người thân của tôi. Nào có cái gì gọi là nô bộc. Đúng, tôi sai rồi. Tôi nói sai rồi, tôi câm miệng. Diệp thiếu, cậu không phải muốn Thiên Thu Vạn Đại Thương sao? Tôi giúp cậu lấy. Hiện tại Nguyệt Như đã mất mạng rồi. Nơi cô ta giấu đồ, trừ tôi ra không ai tìm được. Tinh Thần ca ca, hắn nói đều là sự thật. Đúng, cậu yên tâm, tôi nhất định giúp cậu tìm được Thiên Thu Vạn Đại Thương, sau đó sẽ dâng lên cho cậu. Tiểu Họa đã thay ông cầu xin rồi, tôi có thể tha ông một mạng, cho ông 10 ngày thời gian. Trong vòng 10 ngày tôi không nhìn thấy Thiên Thu Vạn Đại Thương, ông tự biết hậu quả. Cung hỉ thiếu chủ, đại thù được báo. Kẻ thù lớn nhất Long thiếu còn sống trên đời, báo thù được cái nỗi gì? Đường phải đi từng bước một. Với thực lực của thiếu chủ, lấy mạng kẻ thù chỉ là chuyện sớm muộn. Không sai, thiếu chủ đã chu diệt Trung Nguyệt Như, uy chấn toàn Vân Giang Thành. Tôi nghĩ Diệp gia nên được gây dựng lại rồi. Chỉ là một cục sắt vụn và một bức tranh thôi sao? Có gì hiếm lạ chứ? Phượng phu nhân nói sai rồi.
Mỗi một trong 3 báu vật của Diệp gia đều có lai lịch không nhỏ. Chỉ cần một người bình thường có được một trong số đó, liền có thể lập tức thăng lên gia tộc hạng nhất. Không sai, nay 3 báu vật tụ tập, thêm vào đó là thực lực của thiếu chủ, Diệp gia nhất định có thể trở thành gia tộc số 1 Vân Giang Thành. Vậy chẳng phải tôi chính là người nhà gia tộc số 1 sao? Anh rể, sau này em muốn đi ngang có được không? Phượng thiếu gia, cậu muốn đi thế nào cũng được. Vậy nếu tôi không muốn đi thì sao? Không muốn đi cũng có người khiêng cậu đi. Tinh Thần ca ca, chúc mừng anh. Tiểu Họa, anh có được ngày hôm nay đều là nhờ công của em. Thiếu chủ, còn có chuyện vui hơn nữa đấy. Ngài xem, đây lại là thứ kỳ quái gì nữa đây? Đây là gỗ tử đàn cực phẩm vạn năm, trên đời chỉ có một khối duy nhất. Nó ở nhà đấu giá, đã được đặt ở đó hơn 100 năm rồi, là bảo vật của nhà đấu giá. Hôm nay là ngày đại hỷ, tôi đặc biệt mang nó đến để hiếu kính thiếu chủ, mong thiếu chủ vui vẻ nhận cho. Ông có lòng rồi. Nói lợi hại như vậy, vậy chắc chắn rất đáng tiền nhỉ? Mẹ, có những thứ là vô giá. Ví dụ như khối gỗ tử đàn cực phẩm này, dùng để điêu khắc 2 chữ Diệp Trạch thì còn gì bằng. Độc nhất vô nhị trên đời, bao nhiêu tiền cũng không mua được. Tiểu Họa đề nghị rất hay. Tôi sẽ dùng nó làm biển hiệu mới của Diệp gia, để biểu thị cho Diệp gia chúng ta ngàn năm vạn năm không bao giờ tàn lụi. Tốt. Mã Tam, chuyện này giao cho ông đi làm. 3 ngày sau là ngày Hoàng đạo Cát Tường, tôi sẽ trùng hương Diệp gia vào ngày đó. Thiếu chủ, ông ta đã quỳ 2 ngày 1 đêm rồi. Phế vật, chút chuyện nhỏ nhặt như vậy cũng đến làm phiền ta. Vào nhà rồi nói. Long thiếu đại nhân, Nguyệt Như mất mạng thảm quá, ngài nhất định phải báo thù cho cô ấy. Lúc cô ấy mất mạng, vẫn còn nghĩ đến ngài, vẫn còn nhớ đến ngài. Điều duy nhất cô ấy không yên lòng chính là ngài. Chu gia chỉ còn lại một mình ông thôi sao? Đúng vậy, ta bây giờ cũng thành phế nhân rồi. Phế vật, một đám súc sinh nhỏ của Diệp gia đã khiến các ngươi thành ra như vậy rồi. Quả nhiên là bùn loãng không chát nổi tường. Long thiếu, ngài không biết Diệp tinh thần đó lợi hại đến mức nào đâu. Nguyệt Như đã nghĩ ra đủ mọi cách, phái người đi lấy mạng hắn, phái người hạ độc hắn, thậm chí còn lấy cả gia bảo của Diệp gia nắm chặt trong tay để uy hiếp. Nhưng tất cả đều vô dụng. Đủ rồi, ta nhất định sẽ tiêu diệt cái họ Diệp này. Nhưng không phải vì các ngươi, mà là vì mặt mũi Long gia ta. Đại ân đại đức của Long thiếu, tiểu nhân suốt đời khó quên. Đời sau ta dù có làm trâu làm ngựa cũng phải báo đáp Long gia. Ông lui xuống đi, sau khi lấy mạng Diệp tinh thần, ta sẽ cho người mang thủ cấp của hắn đến cho ông. Truyền lời ta, ai nguyện ý bắt lấy Diệp tinh thần, thưởng 1000 lượng hoàng kim. Vâng, ý của Long thiếu gia là như vậy. Chỉ cần lấy mạng được Diệp tinh thần, không những thưởng 1000 lượng hoàng kim, quan chức thăng 2 cấp. Thuộc hạ đã hiểu. Cuồng Hùng đại nhân, trong đám sát thủ của Long thiếu cũng coi như người đứng đầu. Lần này Long thiếu rất xem trọng ngươi, ngươi ngàn vạn lần đừng làm Long thiếu thất vọng. Xin Long thiếu yên tâm, dương nghiệt của Diệp gia thật to gan, cứ luôn thách thức sự kiên nhẫn của Long thiếu. Ta nếu không chém hắn thành muôn mảnh để giải ưu phiền cho Long thiếu, còn mặt mũi nào sống trên đời này? Đại ca, ta đã đem tình huống của Diệp tinh thần tìm hiểu rõ ràng rồi. Ngày mai là ngày Diệp gia khởi động lại. Diệp tinh thần đã mời mấy vị tộc trưởng của gia tộc có máu mặt ở Vân Giang Thành. Đến lúc đó hắn sẽ tổ chức một nghi thức công bố ở trước cửa. Bên cạnh Diệp tinh thần này có những ai vậy? Ngoài thủ hạ ra, còn có 3 người nhà họ Phượng. Ta đã điều tra rồi, 3 người nhà họ Phượng này đều không biết võ công. Trong đó có một người tên là Phượng Tường Họa, là ân nhân cứu mạng của Diệp tinh thần năm đó, cũng là vị hôn thê của hắn. Trông như thế nào? Có danh xưng là đệ nhất mỹ nhân Vân Giang Thành. Tốt, ngày mai ngươi dẫn theo người trà trộn vào Diệp gia. Chúng ta tặng cho Diệp tinh thần một món quà lớn. Vâng. Diệp Trạch, cảm ơn mọi người. Diệp gia quật khởi trùng sinh, bắt đầu lại từ đầu, mong các vị giúp đỡ nhiều hơn. Ta Diệp tinh thần ở đây xin hứa với mọi người, ai cho Diệp gia mặt mũi, ai tạo điều kiện cho Diệp gia, Diệp gia ta nhất định sẽ báo đáp gấp bội. Nhưng nếu ai dám đối đầu với Diệp gia, ta cũng nhất định sẽ không nương tay. Diệp thiếu khách khí rồi, chúng ta các quý tộc Vân Giang Thành chỉ biết theo Diệp thiếu mà thôi. Tiếng gì vậy? Giống như tiếng kêu thảm thiết của phụ nữ. Diệp gia sao lại có tiếng động như vậy? Tiểu Họa, là Tiểu Họa. Tiểu Họa vẫn chưa tới đó. Tiểu Họa. Diệp gia tiểu xúc sinh,
Ông nội cậu Cuồng Hùng đến rồi đây. Không ngờ lấy mạng cậu còn có đại lễ. Người phụ nữ trong phòng cậu đẹp quá. Ông đã làm gì Tiểu Họa? Tôi đã thân mật với cô ta một phen, đã đem cô ta ban thưởng cho đám thuộc hạ của tôi rồi. Nhưng mà bây giờ e rằng đã mất mạng rồi. Tiểu Họa, tôi lấy mạng ông. Thiếu chủ, trong phòng tiểu thư Tư Đồ có một thi thể nữ. Xin lỗi, thuộc hạ của tôi quá lỗ mãng. Lần sau tôi sẽ bảo họ lịch sự hơn. Dám hại Tiểu Họa của tôi, tất cả các người đều phải chôn cùng. Dám lấy mạng anh em của tôi, cậu muốn mất mạng. Tiếp một quyền của Cuồng Hùng tôi mà không sao, coi như có chút bản lĩnh. Nhưng thì sao chứ? Tôi Cuồng Hùng trời sinh thần lực, cho dù là cổ võ thập đoạn cũng bị tôi đè bẹp. Người đâu? Bắt lấy cho ta con đàn bà khốn nạn này. Bắt lấy nó để nó liếm ngón chân cho ta. Đi bồi táng cho Tiểu Họa đi. Tôi muốn báo thù cho chị tôi. Tính cả ta nữa. Đuổi theo. Tiểu Họa, Tiểu Họa, là tôi vô dụng. Tôi đã không bảo vệ tốt cho em. Tiểu Họa. Tinh Thần ca ca, sao anh lại khóc rồi? Còn khóc thảm thiết như vậy. Tiểu Họa. Tinh Thần ca ca, có phải người của Long Thiếu đến rồi không? Có phải anh cho rằng em mất mạng rồi không? May mà em không sao. Nếu không, cả đời này của anh sẽ không tha thứ cho bản thân mình. Em không sao. Em chỉ ra ngoài ngắm cảnh thôi. Dương, người phụ nữ trên giường là ai? Có lẽ là nữ sát thủ của đối phương. Bọn họ hẳn là đã nhầm lẫn rồi. Bọn họ thật sự có thể tàn hại một cô gái đến mức này. Có thể thấy thủ đoạn cực kỳ hung tàn. Tinh Thần ca ca, anh phải cẩn thận. Anh sẽ không sao đâu. Anh lo lắng nhất là em. Em sẽ chú ý an toàn, sẽ không chạy lung tung. Anh yên tâm đi. Bài học hôm nay cho anh biết, phòng ngự kiên cố đến đâu cũng có lúc sơ hở. Một chút sai sót nhỏ cũng có thể dẫn đến hậu quả không thể cứu vãn. Vậy tiếp theo chúng ta phải làm sao? Chủ động tấn công. Chỉ có bắt những kẻ hại em toàn bộ chu diệt mới có thể đảm bảo an toàn cho em và người nhà. Thiếu chủ, Cuồng Hùng bị thương nặng, hiện đang trốn trong một hang núi. Người của chúng ta đã bao vây hắn. Hắn khó thoát lắm. Nhưng hắn không chịu đầu hàng, khăng khăng đòi gặp ngài. Nếu chúng ta xông vào, hắn không những sẽ đặt bẫy bên trong, mà còn bố trí đẩy cạm bẫy cùng người của chúng ta đồng quy vu tận. Hắn muốn nói gì với tôi? Chúng tôi bảo hắn nói ra điều kiện, chúng tôi có thể truyền đạt. Nhưng hắn cái gì cũng không chịu nói, chỉ yêu cầu gặp ngài. Thiếu chủ, loại người này chẳng qua chỉ là tiểu nhân vật bên cạnh Long Thiếu. Tôi thấy không cần để ý. Tôi đồng ý với ý kiến của ông chủ Mã. Chúng ta ném một quả bom vào hang núi, cho nổ mất mạng nó đi. Chúng ta bây giờ quan trọng nhất là nghĩ xem làm sao vào được Long Sơn, làm sao lấy được thủ cấp của Long Thiếu. Tôi đã nghe ngóng được rồi. Địa hình Long Sơn phức tạp, dễ thủ khó công. Hơn nữa, cơ quan trùng trùng. Nếu để Cuồng Hùng dẫn đường cho chúng ta, nhất định sự tình sẽ dễ dàng hơn một nửa. Bây giờ Cuồng Hùng chỉ cầu giữ mạng. Chúng tôi cho rằng nếu thiếu chủ nguyện bảo đảm tính mạng hắn sẽ đáp ứng làm người dẫn đường cho chúng ta. Không sai, dù sao bây giờ hắn đã không còn lựa chọn nào khác. Được, tôi đây sẽ đi gặp Cuồng Hùng. Thiếu chủ, Cuồng Hùng người này tàn bạo xảo trá, sẽ không có bẫy chứ? Hổ Vương không cần lo lắng. Công lực của thiếu chủ không phải anh và tôi có thể tưởng tượng được. Cuồng Hùng dám bày bẫy với thiếu chủ, chính là tự đào hố chôn mình. Hổ Vương, anh rất nhiệt tình, tôi biết điều đó. Các người tranh thủ thời gian nghiên cứu bản đồ Long Sơn. Đợi tôi xem xong bản đồ rồi sẽ đi gặp Cuồng Hùng, sẽ biết hắn có nói dối hay không. Cuồng Hùng, nghe nói ngươi muốn gặp ta, bây giờ ta đến rồi. Ngươi có gì muốn nói? Diệp Tinh Thần, ta biết rồi. Nữ nhân ta lấy mạng ở Diệp gia, không phải vị hôn thê của ngươi, cho nên ta không lấy mạng người của ngươi. Ta muốn ngươi tha cho ta. Ta tha cho ngươi thì dễ thôi, nhưng ngươi ra khỏi cánh cửa này, ngươi cảm thấy Long Thiếu gia sẽ tha cho ngươi sao? Ngươi có ý gì? Ngươi không thể chu diệt ta. Ở chỗ Long Thiếu gia nhất định không sống nổi. Nếu ngươi thật sự muốn sống sót, chỉ có thể giúp ta làm việc, chu diệt Long Thiếu gia. Đến lúc đó ngươi lập công chuộc tội,
còn có thể lấy được một chiếc quan nhỏ dưới tay ta. Chu diệt Long thiếu gia. Không phải ta xem thường ngươi, đây là chuyện không thể nào. Có lẽ ngươi ở Vân Giang Thành còn tính là một đại nhân vật, nhưng Long thiếu gia lợi hại đến mức nào ngươi không thể tưởng tượng được đâu, phải không? Các ngươi cứ nói hắn lợi hại thế nào, nhưng hiện tại ta không phải vẫn sống rất tốt sao? Ngoài việc giúp ta, ngươi không còn con đường thứ hai để đi. Ngươi muốn ta giúp ngươi thế nào? Dẫn ta tiến vào Long Sơn, trực tiếp lấy mạng Long thiếu, tiêu diệt toàn bộ Long Sơn. Không phải người nào cũng có thể vào được, cho dù là ta cũng không thể tùy tiện dẫn người ngoài vào. Nếu như ngươi cầm thủ cấp của ta thì sao? Đến lúc đó ta sẽ đưa cho ngươi thủ cấp của ta. Ta và thuộc hạ của ta sẽ hóa trang thành thuộc hạ của ngươi. Ngươi mang thủ cấp đến diện kiến Long thiếu gia, ta có thể đối mặt với Long thiếu gia. Sau khi thành công, ngươi thật sự có thể bảo toàn tính mạng cho ta. Bớt nói nhảm đi, đáp ứng hay không đáp ứng? Tiểu Họa. Tỷ, ta còn tưởng rằng cả đời này sẽ không còn gặp lại tỷ nữa chứ. Ta còn tưởng rằng con bị những người xấu đó lấy mạng rồi chứ. Mẹ, bình thường mẹ không phải rất ghét con sao? Chị con không gả cho những người có tiền đó. Còn có đệ nữa, bình thường không phải đệ ghét nhất là ta quản đệ sao? Nếu như ta mất mạng rồi, đệ vừa hay không ai quản, có cả đống tự do. Con nhà đầu khốn nạn này, con là do mẹ sinh ra, là do mẹ nuôi nấng. Mẹ hy vọng con lấy được người tốt, có thể sống một cuộc sống tốt đẹp. Tất cả mọi thứ của mẹ không phải là vì con sao? Chị ơi, lúc đó em thật sự tưởng chị mất mạng rồi. Em đã cầu nguyện trong lòng, chỉ cần chị có thể sống lại, em nguyện cả đời để chị quản thúc. Yên tâm đi, Tinh Thần ca ca đã hứa với con sẽ không để chúng ta phải chịu một chút tổn thương nào. Con tin anh ấy có thể làm được. Nhưng mà cậu ấy có nhiều kẻ thù như vậy, ai biết được lúc nào lại có một đám người đến gây chuyện nữa đây. Tinh Thần ca ca đã nói rồi, phòng thủ tốt nhất chính là tấn công. Anh ấy muốn dẫn người đánh vào Long Sơn để trả thù Long thiếu. Tốt quá, chỉ cần tiêu diệt được Long thiếu sẽ không còn ai dám gây sự với chúng ta nữa. Mẹ nghe nói Long thiếu đặc biệt lợi hại, cao thủ dưới tay nhiều vô kể. Thật sự dễ dàng bị tiêu diệt như vậy sao? Con nghĩ là người của Long thiếu đến đây nhất định là do Chu Ninh dẫn dụ. Đúng vậy, Chu Ninh ngoài mặt cầu xin tha thứ, biết đâu sau lưng lại giở trò xấu gì. Tinh Thần ca ca dẫn người công đánh Long Sơn, đối đầu trực diện với Long thiếu. Con không lo, con lo lắng là việc Chu Ninh đâm sau lưng. Chị nói đúng, loại người như Chu Ninh rất có thể làm ra chuyện như vậy. Đã như vậy, vậy con nhắc nhở Diệp Tinh Thần không phải là được sao? Tinh Thần ca ca đã đi rồi, bây giờ thông báo e là đã không kịp nữa rồi. Chị ơi, hay là chúng ta đi tìm Chu Ninh đi, để chúng ta cũng làm chút gì đó cho anh rể. Hơn nữa, năm đó Chu Nguyệt Như đã rạch mặt chị, em vẫn còn tức lắm đây này. Chúng ta đi tìm Chu Ninh, nhưng mà ba người chúng ta không ai biết võ công cả. Chuyện đó có gì khó? Dù gì thì mẹ cũng là phu nhân Phượng gia, con là đại tiểu thư Phượng gia, vài võ giả thôi mà, chúng ta vẫn có thể điều động được. Đúng vậy, chúng ta đi tìm ông nội, ông ấy nhất định có cách. Nhưng ông nội chưa chắc đồng ý cho chúng ta đi mạo hiểm. Ông nội sẽ đồng ý thôi. Cái ông già cổ hủ đó sẽ ủng hộ chúng ta trừng trị kẻ ác, làm việc thiện, giúp Diệp Tinh Thần đánh người xấu. Cho dù ông ấy không đồng ý, nể mặt mẹ đây, ông ấy cũng sẽ gật đầu thôi. Mẹ ơi, mẹ chịu giúp con sao? Mẹ giới thiệu cho con bao nhiêu người có tiền như vậy, con lại không cần ai cả, cứ nhất quyết phải là Diệp Tinh Thần đó. Mẹ còn cách nào nữa? Chẳng lẽ lại trói con lại sao? Mẹ ơi, con biết mà, mẹ tốt với con nhất. Mẹ ơi, mẹ đừng coi thường anh rể con. Anh rể con ấy hả? Có đầy tiền đó. Đợi cậu ấy lấy mạng được Long thiếu, qua được ngày hôm nay rồi nói. Các con muốn lấy mạng Chu Ninh chỉ bằng mấy đứa, có làm được không? Ông nội con đã lớn rồi, đến lúc phải vận động một chút rồi. Ông nội con không sợ, hồi nhỏ con đã dám một mình thả Tinh Thần ca ca đi rồi, huống chi bây giờ là kẻ thù lấy mạng con. Con chỉ là xem náo nhiệt thôi, tiện thể trông chừng bọn họ, không để bọn họ làm chuyện nguy hiểm. Còn có chuyện gì nguy hiểm hơn lấy mạng người sao? Ba ơi, ba cứ đồng ý với chúng con đi mà, chúng con chỉ muốn giúp thằng nhóc Diệp Tinh Thần này thôi. Ba xem cái Diệp gia này kìa, chỉ còn lại có một mình nó, đáng thương biết bao. Được rồi, các con đừng có mà rót cái thứ bộ mê thuốc lú này vào tai ta nữa. Đồ vật các con cứ cầm lấy đi. Còn thanh đao này, sắc bén như chém bùn, là bảo vật của nhà Phượng. Tiểu Họa, bây giờ ta giao nó cho con.
Lòng thiếu, thuộc hạ đến đây để báo cáo. Đây chính là đầu của Diệp Tinh Thần. Sao không mở bọc ra? Cho tôi xem một chút. Thật sự muốn xem sao? Lòng thiếu, chúng ta lại gặp nhau rồi. Cuồng hùng, cậu dám bán đứng tôi, bán đứng một kẻ sắp mất mạng. Tôi thấy cũng chẳng sao cả. Năm đó cậu chẳng qua chỉ là một con cẩu bị tôi dẫm dưới chân. Cậu có tư cách gì mà chỉ trỏ trước mặt tôi? Đáng tiếc, năm đó đã là chuyện cũ rồi. Hôm nay tôi sẽ lấy mạng của cậu. Diệp Tinh Thần, hôm nay tôi sẽ cho cậu mất mạng trên bảo vật gia truyền của nhà cậu. Tinh Thần ca ca, bắt lấy. Ba, mẹ, tổ tiên Diệp gia. Con trai không thẹn với lòng. Mối đại thù của Diệp gia cuối cùng cũng đã rửa sạch. Ba mẹ có linh thiêng, xin hãy an nghỉ.